Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nếu mưa lớn đến, 1 triệu người chết chỉ trong một ngày. Và mực nước vẫn đang tăng lên. Không lâu, cả thành phố sẽ bị ngập lụt. Sau khi tôi tái sinh, lần đầu tiên lấy đi đồ dùng của bạn gái hoa hậu. Chỉ vì kiếp trước, du thuyền chúng tôi đi quá tải. Hắn tự tay đá tôi xuống nước. Bây giờ là nửa giờ trước ngày tận thế. Tôi đã được tái sinh. Tôi nhìn điện thoại. Bây giờ là ngày 20 tháng 5 năm 2035. Tình huống gì? Thật không dễ dàng tái sinh. Sao chỉ cho tôi nửa tiếng? Ngay lúc này, tôi đột nhiên đến một không gian. Đây là năng lượng không gian. Phát hiện ra kỹ năng này trên mặt tôi lộ ra vẻ vui sướng. Với không gian này, sau này tôi lo gì không có đồ tiếp tế. Nhưng đáng tiếc là thảm họa đầu tiên của ngày tận thế. Đó là mưa có tính ăn mòn. Bây giờ đi ra ngoài chắc chắn không kịp rồi. Tôi phải bảo vệ cuộc sống của mình trước. Mưa axit đầu tiên của ngày tận thế, nó sẽ kéo dài khoảng 3 ngày. Sau đó là mưa lớn kéo dài nhiều tháng. Trong thời gian này, tôi chỉ có thể làm càng nhiều càng tốt, thu thập vật tư trong khu vực. Nghĩ đến đây, tôi vội vàng lật hộp lật tủ trong phòng. Cuối cùng tìm thấy một gói mì ăn liền và một chai nước. Tâm tôi động đậy. Thức ăn được lưu trữ trong không gian. Đồng thời, có một giọng nói trong đầu tôi phát hiện ra thức ăn. Thực phẩm đã được tăng lên. Đột nhiên, trong không gian xuất hiện 100 gói mì ăn liền. Và 100 chai nước. Tôi mở to mắt, trên mặt không thể tin được. Không ngờ không gian này còn có hiệu ứng tăng trưởng. Nhìn núi vật tư trước mắt. Bên trong tôi tràn đầy cảm giác an toàn. Nhưng đáng tiếc là các vật phẩm đã bị chinh phục bởi không gian. Không thể lặp lại hiệu lực nữa. Đồ nhiều quá, nhưng hình như sản phẩm ít hơn một chút. Đúng rồi, tôi chợt nhớ ra vài thứ quan trọng hơn. Tôi đến tủ quần áo. Từ đó lấy ra một loạt đồ dùng sinh tồn ngoài trời. Lều lặn, thuyền cao su, đặc biệt là thuyền cao su. Sau khi lũ lụt đến, đây là thứ có thể cứu mạng. Tôi đưa thuyền cao su vào không gian. Phát hiện vật phẩm, tàu cao su đã nâng cấp nó thành tàu cao tốc. Có vẻ như không gian có nhiều hơn một chức năng. Thực phẩm được thực hiện để tăng số lượng. Và các mặt hàng được nâng cấp. Ngay sau đó, tôi đã gửi tất cả các xe lặn và lều vào không gian. Và tất cả đều được củng cố. Thêm chức năng chống lạnh. Có thể chịu được nhiệt độ cực thấp âm 100 độ. Ngay lúc này, một tia chớp. Mặt tôi thay đổi, vội vã đến bên cửa sổ. Mưa axit sớm đổ xuống. Mưa axit này rất ăn mòn. Rất nhiều người cứ như vậy mà không có biện pháp phòng ngừa. Và đây chỉ là khởi đầu. Điện thoại đột nhiên rung. Tôi cầm điện thoại lên xem. Đó là một tin nhắn. Bên ngoài mưa to quá. Xem ra hôm nay 520 không có cách nào đi ra ngoài. Nếu bạn đồng ý tặng quà cho tôi, đừng quên. Tôi có một nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt của tôi. Thẩm Mộng Nhiên, cô ấy là bạn gái tôi hẹn hò được 3 tháng. Người phụ nữ này không chỉ xấu xa, còn là một cô gái ham tiền. Tôi đã theo đuổi cô ấy trong 2 năm, cho đến khi tôi hứa với cô ấy 520 tặng cô ấy một chiếc túi 20.000 tệ. Thẩm Mộng Nhiên lúc này mới miễn cưỡng đồng ý ở bên tôi. Hẹn hò 3 tháng, tôi thậm chí còn chưa nắm tay cô ấy. Lúc đó tôi nghĩ cô ấy là một cô gái tốt, nhút nhát. Như vậy cũng không có gì sai. Nhưng trong thời gian này, tôi đã tìm thấy hắn, bí mật quan hệ với một phú nhị đại. Và cùng anh ta đến khách sạn. Nhưng kiếp trước tôi đã bị mù quáng bởi tình yêu. Ngay cả khi một chiếc mũ xanh lớn đội trên đầu tôi cũng không có dũng khí chia tay với cô ấy. Nhưng đời này tôi sẽ không tiếp tục ẩn nhẫn nữa. Túi xách chắc chắn là tôi không gửi được nữa. Lúc đó chuẩn bị tặng bạn một món quà lớn. Nghĩ đến đây, tôi trả lời một câu, bây giờ tôi xuống tìm bạn. Thẩm Mộng Nhiên và tôi sống trong cùng một khu phố. Nó sống với 2 người bạn cùng phòng thời đại học. Họ có thói quen nấu ăn, cho nên trong nhà cũng có rất nhiều nguyên liệu. Nhưng những nguyên liệu này đều là trước đây tôi mua cho họ. Kiếp trước họ cũng dựa vào những nguyên liệu này. Vượt qua nửa tháng đầu, tôi nghĩ đến chuông cửa. Không lâu sau cánh cửa mở ra. Thẩm Mộng Nhiên thấy trong tay tôi không có túi xách. Sao bạn không mang theo túi xách? Trong ánh mắt tôi lộ ra một tia ý giết người. Tùy tiện bịa ra một lý do nói là quên rồi. Tôi sẽ lấy cho bạn sau. Được rồi, vậy bạn vào ngồi đi. Tôi sẽ quay lại.
Chờ tôi nhận được túi xách sẽ chia tay với bạn ngay lập tức. Nhìn Thẩm Mộng Nhiên trở về phòng ngủ, tôi đi thẳng vào bếp. Nhà bếp đầy nguyên liệu tươi. Ngoài ra còn có các loại trái cây, tôi trực tiếp đưa tất cả vào không gian. Nhìn căn bếp trống rỗng trước mắt, tôi gật đầu hài lòng. Đợi đến khi bọn họ phát hiện ra, sẽ biết cái gì gọi là tận thế tàn khốc. Khi tôi về phòng mình, một chút vật tư hiện tại, tất cả các loại nguyên liệu cộng với trái cây, sau khi tăng gấp trăm lần không gian, ít nhất cũng đủ cho tôi ăn 1-2 năm. Hoặc lũ lụt. Không lâu nữa, cả thành phố sẽ bị ngập lụt. Tôi tái sinh trở về đạt được năng lực không gian. Không chỉ có thể tăng gấp trăm lần lượng thức ăn, cũng có thể tăng cường nâng cấp các mặt hàng. Hôm nay là ngày thứ 8 mưa to. Khu vực bị mất điện. Điều này khiến những người vốn đã đói trở nên hoảng loạn hơn. Thậm chí có 2 người đánh nhau vì cướp một gói mì gói. Một trong số họ không may rơi từ tòa nhà cao tầng xuống. Lúc này tôi lần đầu tiên chú ý người rơi xuống không bị ăn mòn bởi mưa axit, cho thấy mưa lớn đã làm axit hòa tan gần như rồi. Vì vậy, tôi đã sẵn sàng để lăn xả, bắt đầu tìm kiếm vật tư. 2 tiếng sau, tôi đến vùng ngoại ông, một ngọn núi bên ngoài. Tôi sẽ cắt chiếc thuyền đi, sau đó đi lên. Ở đây có trồng rau ở khắp mọi nơi, nhưng tiếc là tất cả đều bị mưa axit làm xói mòn. Tôi tiếp tục đi tiếp. Không lâu, tôi nhìn thấy những nhà kho lớn trên núi. Ngoài ra còn có một số tòa nhà của các ngôi sao. Những nhà kho này bảo vệ rau rất tốt. Tôi trực tiếp đem rau củ ở đây cùng với bùn đất. Tất cả đều được đưa vào không gian. Và trong khi thu vào không gian, đã hoàn thành tăng gấp trăm lần rồi. Số lượng thật đáng kinh ngạc. Thế thôi, tôi nhận một cái nhà kho lớn. Tất cả các loại rau quả đều có. Tôi đã nhận hơn nửa ngày rồi. Mới thu hoạch hết rau của toàn bộ cơ sở trồng trọt. Sau khi tăng gấp trăm lần, trong không gian có thêm hàng chục nghìn loại rau được sản xuất trong nhà kính. Cảm giác như đủ cho cả đời tôi ăn. Đợi đến vài năm sau, thiếu hụt nghiêm trọng vật tư, một trái cây tươi có thể thay đổi. Đây không phải trò đùa. Tìm kiếm xong đồ dùng trong nhà kho, tôi đi đến một vài tòa nhà cách đó không xa. Bước vào tòa nhà, tôi thấy rất nhiều người. Ở đây không thiếu thức ăn, có lẽ là vô tình chạm vào mưa axit phải không? Không lâu sau, tôi nghe thấy tiếng máy phát điện. Muốn đảm bảo chất lượng cuộc sống sau này, máy phát điện là hoàn toàn cần thiết. Nhưng tôi không vội đi tìm máy phát điện, mà là kiểm tra từng nhà kho trên đường đi. Ở đây tôi tìm thấy hạt giống của rất nhiều sản phẩm nông nghiệp và một lượng phân bón đáng kinh ngạc. Với những thứ này, tôi có thể tự làm cơ sở trồng trọt, tự túc, tìm kiếm tất cả các nguồn cung cấp. Tôi chạy về phía vị trí của máy phát điện. Ở tầng hầm, tôi nhìn cái máy phát điện to lớn này. Mắt không khỏi sáng lên. Máy phát điện cỡ này ít nhất phải mất hàng triệu. Đồng thời, tôi cũng tìm thấy khoảng 10 thùng dầu diesel gần đó. Đặt vào không gian lập tức biến thành hơn 1000 thùng. Sau đó, máy phát điện cũng được đưa vào không gian. Phát hiện vật phẩm, máy phát điện đã được nâng cấp lên phiên bản nâng cấp. Giảm tiêu thụ năng lượng 99%, công suất tăng 500%. Lời chúc đặc biệt, không bao giờ bị hư hỏng. Đồng tử tôi rung động. Đây là công nghệ gì? Có thể không bao giờ bị hư hỏng và tiêu thụ năng lượng giảm 99%. Làm tròn xuống dưới đây không phải là không có năng lượng sao? Sau khi dọn sạch toàn bộ cơ sở trồng trọt, sắp đến tối rồi. Tôi đành phải ở lại qua đêm trong căn cứ trồng trọt. Sáng hôm sau, tôi chạy về khu phố. Vừa chuyển vào từ tầng 5, tôi bị mấy người chặn ở hành lang. Chúng tôi đã để ý đến bạn từ lâu rồi. Chờ bạn trở về với đồ tiếp tế. Nhanh chóng giao những gì bạn nhận được. Nếu không, người đàn ông trước mắt lắc dao găm trong tay. Tôi không nói thêm một câu vô nghĩa nào nữa, nắm lấy Ngụy Nhiên liền đập mạnh vào tường. Cho đến khi đối phương bị đánh mạnh, tôi ném xuống. Mấy người kia đều sợ hãi. Chạy đi! Chạy đi! Ghê quá! Những người vừa mới ra khỏi xã hội văn minh. Ngay cả một ngón tay của tôi cũng không thể so sánh được. Đời trước, tôi ở tận thế 3 năm cũng không phải là vô ích. Còn dám cướp vật tư của tôi, thật không tự lượng sức. Lúc này người trong hành lang đều bị động tĩnh này.
hấp dẫn. Họ phát Lạc Tuyết rơi mà vẫn có thể sống sót trở về. Rất nhiều người có suy nghĩ khác nhau. Hắn đi lâu thế, chắc chắn đã nhận được hàng, nhưng anh chàng này có vẻ không dễ gây rối. Người dân cũng không dám lên đây xin vật tư, không dám cướp. Thế là tôi về được tầng 10. Chuyến đi này, chắc chắn rất nhiều người đã để mắt đến chính họ, nhưng hầu hết đều là có tâm trộm không có gan trộm. Tôi sẽ phải cẩn thận hơn. Bên kia, biết được Lạc Tuyết rơi trở về, Thẩm Mộng Nhiên lúc này đều kích động không được. Lạc Tuyết, hắn còn sống trở về, chắc chắn có rất nhiều thức ăn trên người anh ta. Mộng Nhiên, đừng có ngờ nữa, mau đi tìm Lạc Tuyết đi. Anh ấy có cơm, sau này chắc chắn có thể nuôi sống ba chúng ta. Tôi sẽ đi ngay bây giờ, để anh ấy là vé ăn dài hạn cho ba chị em chúng ta. Thẩm Mộng Nhiên lên tầng 10. Lúc này tôi đang cầm hàn điện sửa lại cửa phòng. Đây là những công cụ tôi tìm thấy ở đồn điền, có thể dùng để gia cố nhà cửa. Lạc Tuyết, bạn đang làm gì vậy? Sao làm cánh cửa thành thế này? Xấu xí quá. Nghe thấy vậy, Thẩm Mộng Nhiên trong lòng. Lạc Tuyết của Nhiên mang rất nhiều thứ tốt về. Nếu không, tại sao phải tăng cường cửa phòng với sự phô trương lớn? Thẩm Mộng Nhiên bỗng nhiên đi lên phía trước, nắm lấy cánh tay Lạc Tuyết. Lần này bạn ra ngoài, có phải tìm được nhiều đồ ăn không? Tôi là bạn gái của bạn. Bạn nên chia cho tôi một nửa. Nói đến đây, Thẩm Mộng Nhiên lại lập tức đổi giọng. Nhưng tôi còn hai chị em nữa. Nếu không bạn cho chúng tôi tất cả thức ăn, ngày mai bạn lại ra ngoài tìm đi. Thẩm Mộng Nhiên ngữ khí rất chính đáng. Ở đây xem ra Lạc Tuyết chỉ là con chó liếm của hắn. Bạn nghĩ nhiều quá, một người phụ nữ như bạn, tôi không muốn. Chúng ta chia tay đi. Nếu lũ lụt đến, tôi đã nhận được toàn bộ nguồn cung cấp của căn cứ trồng trọt. Trong không gian của tôi, vô tình tìm thấy một máy phát điện. Hôm nay là ngày thứ 10 mưa to. Nước đã ngập đến tầng 7 rồi. Rất nhiều nhà có lương thực. Bây giờ về cơ bản là hết rồi. Nhưng mọi người đều không dám ra ngoài tìm kiếm vật tư. Vì vậy, Lưu Tiểu Vĩ đã tập hợp mọi người lại với nhau, muốn thương lượng một biện pháp đối phó. Chúng tôi hết đồ dùng rồi. Nếu chúng ta không ra ngoài tìm kiếm nguồn cung cấp, chúng ta sẽ chết tiệt. Phải, nhưng chúng ta cần một chiếc thuyền. Tôi biết nhà Lạc Tuyết ở tầng 10 có thuyền. Mọi người đi cùng nhau muốn nhiều người như vậy, tôi không tin là không đến được. Không cho chúng ta mượn, chúng ta sẽ đập cửa nhà anh ta. Mọi người mạnh mẽ đến tầng 10. Nhưng khi họ nhìn thấy cánh cửa sắt này, tất cả đều ngốc tại chỗ. Lưu Tiểu Vĩ đi lên phía trước nói Lạc Tuyết. Bạn đi ra, chúng tôi xem. Trong phòng, tôi đang thưởng thức một bữa ăn sang trọng. Đột nhiên nghe thấy tiếng động ngoài cửa. Tôi bật tivi lên, chỉ thấy ngoài cửa đông nghịt mười mấy người. Tôi dùng máy giám sát thông minh để mở điện thoại. Chuyện gì cứ nói đi. Bây giờ mọi người đều rất khó khăn. Bạn có thể đặt thuyền tấn công không? Cho mọi người một chút thời gian. Tôi biết mà, những người này đến từ đây. Nhưng họ nói một thời gian. Ai biết là mấy ngày. Nếu tôi ngu đến mức cho mượn tàu cao tốc, vậy thì đừng bao giờ nghĩ đến việc lấy lại nó nữa. Lưu Tiểu Vĩ và những người khác thấy tôi không có súng, ngẫu nhiên bổ sung thêm nguồn cung cấp mà chúng tôi tìm thấy. Mọi người sẽ phân phối thống nhất, đảm bảo mọi người không bị đói. Có thể giúp được nhiều người như vậy, đợi đến khi nước lũ qua đi, bên trên chắc chắn sẽ khen ngợi bạn. Đúng vậy, Lạc Tuyết, bạn không thể ích kỷ như vậy, tự mình trốn trong nhà ăn thịt, nhưng lại quên mất những người hàng xóm. Bạn cho chúng tôi mượn. Nguồn cung cấp chúng tôi nhận được vào thời điểm đó, con có thể chia cho bạn một phần. Tôi đã đói 3 ngày rồi chưa ăn cơm. Bạn không cho chúng tôi mượn, đến lúc đó đói bụng, bạn chịu trách nhiệm chính. Nghe hàng xóm nói chuyện, tôi chỉ thấy buồn cười và chơi trò đạo đức với tôi. Cứ như thể họ đói vì tôi. Tôi khuyên các bạn đừng có ý tưởng về tàu tấn công. Đừng trách tôi không nhắc nhở các bạn. Chất độc của mưa axit gần như đã biến mất 3 ngày trước. Nếu các bạn thông minh, bây giờ bạn nên đến siêu thị gần đó để thu thập, thay vì nghe lời xúi giục của một số người đến tìm tôi. Nếu bị người khác cướp, trước tiên, các bạn sẽ hoàn toàn không có cơ hội. Độc tính của mưa axit đã biến mất chưa? Vậy chúng ta có thể lặn tìm đồ tiếp tế. Bạn biết đấy, tầng 1 có một siêu thị thực phẩm tươi sống. Một trong số họ lập tức nhảy xuống tìm kiếm vật tư. Mọi người thấy người đó không sao, cũng lần lượt lặn xuống nước bắt đầu tìm kiếm vật tư. Chỉ còn lại Tiểu Vĩ đứng tại chỗ như chú hề. Cuối cùng cũng tìm lại được cảm giác làm lãnh đạo, bây giờ lại bị Lạc Tuyết làm loạn. Nhưng hắn nhìn cánh cửa sắt trước mắt, cũng chỉ có thể không cam lòng rời đi. Vài phút nữa, lần lượt, cư dân nổi lên từ mặt nước. Trên tay còn cầm đủ loại vật tư, mọi thứ dường như đang đi theo hướng tốt.
Nhưng đêm đó, có tiếng động lạ ở hành lang. Tôi lập tức bị đánh thức. Qua camera giám sát có thể thấy đó là một con chuột đột biến. Sinh vật đột biến đầu tiên. Tất cả đều xuất hiện trong tự nhiên và biển cả. xác suất xuất hiện sinh vật đột biến trong thành rất nhỏ. Không ngờ lúc này lại bị tôi gặp. Nhưng may mắn là tôi đã ra cố cửa. Tôi sẽ an toàn trong ngắn hạn. Chỉ là đáng tiếc tôi chỉ có không gian dị năng, không có thuộc tính tấn công. Nhưng đánh bại những sinh vật đột biến, có thể lấy được lõi đột biến. Thứ này là một kho báu trong những ngày cuối cùng. Có thể nâng cao sức mạnh của người có năng lực. Rất muốn đến. Nếu tôi có thể đánh bại nó, có lẽ đó không phải là điều xấu. Nếu lũ lụt đến, để có thể tiếp tục sinh tồn, nông dân chỉ có thể lặn tìm vật tư. Vào đêm thứ 10, bắt đầu xuất hiện chuột đột biến. Và tôi không có khả năng tấn công, chỉ có thể trốn ở nhà, giá như có một vũ khí tầm xa. Ngay lúc này, giám sát, một người phụ nữ xuất hiện với một cung tên tổng hợp. Đây chính xác là vũ khí tôi cần. Người phụ nữ dường như muốn ra ngoài tìm đồ tiếp tế, nhưng không biết liệu cô ta có quay lại không. Vì vậy, tôi vội vàng lấy điện thoại ra. Người đẹp, có muốn thỏa thuận với tôi không? Người phụ nữ nghe thấy tiếng động dừng bước. Muốn thỏa thuận gì? Bạn cũng biết ngoài kia có đủ loại quái vật rất nguy hiểm. Bạn đi ra ngoài cũng không chắc có thể trở về. Dù sao thì bây giờ tôi cũng không có gì để ăn. Tốt hơn là ra ngoài đánh cược. Đừng vội ra ngoài. Tôi có thể cho bạn ít đồ ăn, nhưng bạn sẽ phải đổi cho tôi mũi tên và cung tên. Tô Vân Phi lập tức phản công. Có thật không? Bạn có thể cho tôi bao nhiêu? Tôi chỉ có thể cho bạn tối đa 10 túi mì ăn liền. Nếu bạn muốn trao đổi, cứ để cung tên ở cửa. Sau đó lùi lại khoảng cách an toàn. Tôi sẽ gửi thức ăn cho bạn. Tô Vân Phi không nghĩ cũng đồng ý. Hắn để cung tên tổng hợp và mũi tên trước cửa nhà tôi. Sau đó quay về phòng 102. Người này dễ nói chuyện như vậy sao? Xác định thông qua giám sát, sau khi Tô Vân Phi không có vũ khí trên người, tôi lấy ra 10 túi mì ăn liền trong không gian. Mở cửa ra, tôi ném mì gói cho cô ta. Lập tức cầm lấy cung tên, lập tức đóng cửa lại. Tô Vân Phi rất không nói nên lời. Chẳng lẽ tôi trông xấu thế sao? Chạy nhanh hơn cả thỏ. Tô Vân Phi cầm mì ăn liền, trở về phòng mình. Hắn vào phòng khách, đuổi theo một bức tường. Bên trong có nhiều loại cung tên ghép nối khác nhau. Nếu tôi ở đây, sẽ biết tại sao Tô Vân Phi không chút do dự đồng ý giao dịch. Bởi vì cái này nhà cô ta nhiều lắm. Bên kia, sau khi tôi nhận được cung tên tổng hợp, không thể chờ đợi để đưa nó vào không gian. Số lượng cung tên tăng từ 30 lên 3.000. Chất lượng công việc cũng được tăng cường. Tăng cường độ đáng sợ tăng gấp 10 lần. Tự động nhắm mục tiêu trong vòng 15 mét. Tấn công trực tiếp. Đây chỉ đơn giản là vì tôi, một người không biết bắn tên, được thiết kế riêng. Mặc dù có vũ khí mạnh như vậy, nhưng tôi không có ý định mạo hiểm. Tôi không thiếu thức ăn. Cứ như vậy, ngày tháng trôi qua từng ngày. Rất nhanh đã đến ngày sóng lạnh ập đến. Lũ lụt bên ngoài đều bị đóng băng. Tôi lấy lều chống lạnh ra và đi thẳng vào. Bởi vì khi đợt lạnh vừa đến, nhiệt độ sẽ giảm xuống âm 40 đến 50 độ. Nhiều người vì không có dụng cụ chống lạnh, tất cả đều bị đóng băng thành đá viên. Nhưng sau khi lều của tôi được tăng cường, có thể chịu được nhiệt độ thấp âm 100 độ. Vì vậy, tôi không lo lắng. Một đêm trôi qua, tôi mặc đồ chống lạnh và ra khỏi lều. Đời trước, tôi nhớ những con chuột này cũng bị đóng băng. Đây cũng là cơ hội tốt để tôi có được lõi năng lượng. Tôi lôi người làm cung tên tổng hợp ra, bước sẵn sàng thử vận may. Tôi đã đi vòng quanh khu phố đầy nắng vài lần. Cuối cùng cũng nhìn thấy một con chuột đột biến trong một tòa nhà. Tôi lập tức dùng cung tên tổng hợp. Mặc dù xương của tôi không tốt lắm, xem cái này có hiệu ứng theo dõi. Đổ mồ hôi ban đêm, điều này quá không phù hợp với quy luật vật lý phải không? Cái này làm vỡ khối băng. Để bảo hiểm, tôi bổ sung mấy cái rồi. Cho đến khi con chuột gần như không thể đâm được nữa. Lúc này mới yên tâm đi lên phía trước. Tôi đem kiếm tốc độ thu hồi. Rồi trước mắt xuất hiện một miếng lõi cỡ của trứng ngỗng. Tôi cố gắng chạm vào lõi, nhưng lại phát hiện mình không thể hấp thụ năng lượng trong đó. Chẳng lẽ tôi không phải là người dị năng sao? Cái không gian vô hạn kia có tác dụng gì? Trong tuyệt vọng, tôi chỉ có thể đưa lõi vào không gian trước. Cho sau khi về lại nghiên cứu, phát hiện một số lõi năng lượng. Xin lưu ý rằng lõi năng lượng không thể tăng lên, cũng không thể tăng cường, nhưng bạn có thể chọn hấp thụ hoặc hợp nhất.
Sau khi hấp thụ có thể thu được năng lực mới, dung hợp có thể cải thiện khả năng của các mặt hàng được chỉ định. Hóa ra lõi được đặt vào không gian mới gợi ý được. Tôi nghĩ rồi, hấp thụ nên dùng cho bản thân. Hợp nhất hẳn là dùng cho một vật phẩm nào đó. Tôi chưa có lõi năng lượng dư thừa. Làm thí nghiệm, chắc chắn là để nâng cao sức mạnh của chính mình. Hệ thống tôi chọn hấp thụ. Đang hấp thụ. Đột nhiên một luồng năng lượng điên cuồng tràn vào trong cơ thể tôi. Chúc mừng máy chủ có được kỹ năng mới cắt không gian. Có thể cắt nhỏ bất kỳ vật liệu nào trong vòng 3 mét. Tôi nhớ kết trước. Đây là siêu năng lực không gian cấp 7, những kỹ năng khó mà bạn có được. Nếu lũ lụt đến, khu phố của tôi đã có 40 ngày mưa lớn. Mực nước đã lên đến tầng 8. Vào ngày thứ 41, mưa đã tạnh, biến thành bão tuyết. Mặt nước bị đóng băng thành băng. Tận dụng cơ hội này, tôi ra ngoài đánh bại thành công con chuột đột biến bị đóng băng và có được lõi năng lượng. Sau khi tôi ở lõi, đạt được khả năng cắt không gian, tôi vẫy tay, cắt đôi tòa nhà phía trước. Lúc này, tôi bỗng nhiên đem ánh mắt nhìn vào trên người con chuột đột biến. Đời trước ta nghe nói, rất nhiều vật liệu trên các sinh vật biến dị, tất cả đều có thể sử dụng được. Nghĩ đến đây, tôi cũng nhận được con chuột trong không gian. Kiểm tra xem một số con chuột đột biến có bị phân hủy không. Phân hủy. Chuột đột biến bậc nhất đã bị phân hủy. Chúc mừng bạn đã nhận được chất lỏng tăng cường thể chất cấp 1. Hóa ra thứ này được chiết xuất từ một sinh vật đột biến. Đời trước, tôi nghe nói khu vực giàu có của thành phố tương lai có loại mạnh này. Mỗi chai hóa chất là một kho báu vô giá. Tôi sẽ uống hết dung dịch tăng cường trong một hơi thở. Giây tiếp theo, tôi cảm thấy có ngọn lửa đang cháy trong cơ thể mình. Nó kéo dài nửa tiếng. Hoàn toàn ổn định. Tôi đến bên hàng rào. Chỉ là một lời tạm biệt thôi, tay vịn thép biến dạng ngay lập tức. Hiệu quả này cũng quá rõ ràng rồi. Tôi vẫn chưa dùng sức nhiều đâu. Sau đó tôi thử lại tốc độ. Quả nhiên đều có sự khác biệt rất lớn so với bản thân trước đây. Sau một thời gian, tôi bắt đầu tìm kiếm nguồn cung cấp gần đó. Tôi bước vào một tòa nhà. Bên trong có rạp chiếu phim, ghế màu sắc và phòng trò chơi. Tôi đã đưa tất cả vào không gian của mình. Điều làm tôi hài lòng nhất là phía trước có một chiếc xe máy trưng bày. Sau khi đưa xe máy vào không gian, đã được hệ thống tăng cường nâng cấp thành xe máy lửa. Không chỉ nhanh hơn, không bị ảnh hưởng bởi địa hình, tuyết và băng sẽ không trượt khi mở ra. Sau khi tìm kiếm vật tư gần đó, tôi không quay lại khu phố. Nó hướng về ngoại ô thành phố. Nếu tôi nhớ không nhầm, có một nhà máy sản xuất nước đóng thùng ở ngoại ô. Rất nhiều nguồn nước trong phòng ngủ bị ô nhiễm. Vì vậy, nguồn nước sạch là điều cần thiết. 1 giờ sau, tôi đến nhà máy nước. Địa hình ở đây rất cao, cho nên cũng không bị ngập lụt. Tôi đi vào nhà máy. Ngạc nhiên, tất cả những gì tôi nhìn thấy là nước đóng chai. Mặc dù tất cả đều đóng băng, nhưng không ảnh hưởng đến việc uống. Theo thống kê, có khoảng 100.000 thùng. Trong toàn bộ không gian thu nhập của tôi, sau khi tăng trưởng trực tiếp đạt 10 triệu thùng. Con số đáng kinh ngạc này, bây giờ tất cả các vấn đề về nguồn thức ăn và nước đã được giải quyết. Tôi ra khỏi nhà máy, đạp xe gần đó, xem những gì khác có thể được thu thập. Không lâu sau, tôi tìm thấy một chiếc xe hơi. Tôi nhìn chiếc xe máy nhỏ này, lại nhìn chiếc xe sang trọng. Lắc đầu, hai cái này không phải là cùng một cấp độ. Sau này khi đi đường, sống trong chiếc xe limousine này, trong không gian còn có đồ dùng không hết. Vậy ngày tận thế này không phải tương đương với du lịch sao? Nghĩ đến đây, tôi đã đưa chiếc xe vào không gian. Phát hiện xe đã nâng cấp RV thành sub Alpha chassis, nâng cấp phòng thủ thân xe, thêm hệ thống vũ khí và hệ thống nhiệt độ không đổi trong xe vĩnh viễn, hiệu ứng đặc biệt tuyệt đối lĩnh vực. Không bao giờ bị thương trong xe pháo đài. Điều này quá mạnh mẽ phải không? Điều này không tốt hơn nhiều so với những ngôi nhà tồi tàn trong khu phố của tôi. Tôi sẽ lái xe máy, chuẩn bị trở lại khu vực, đóng gói, rời khỏi nơi mà mình đang sống. Sóng lạnh cuối cùng đến. Tôi tìm thấy nhiều thức ăn và nước uống. Ngoài ra còn có được chiếc xe siêu pháo đài. Sau đó tôi sẽ về nhà, đặt mọi thứ trong phòng vào không gian. Ngay lập tức chuẩn bị rời khỏi khu phố này. Vừa ra ngoài vừa vặn gặp được Tô Vân Phi. Lạc Tuyết, tôi biết một nơi rất tốt. Có thuốc và thức ăn. Rất thích hợp làm thành trì. Bạn có hứng thú không? Số lượng thuốc là bao nhiêu? Nơi này thực ra là công ty dược phẩm mà em họ tôi làm việc. Trước khi mưa đến, em họ tôi đang làm thêm giờ ở công ty. Kết quả là bị mắc kẹt ở đó.
Cho nên lần này đi qua, một là vì dược phẩm, và để tìm ra hắn. Có thuốc thì tôi có thể đi. Trong ngày tận thế không thể thiếu thứ này, nhưng làm sao bạn biết cô ta còn sống? Nơi em họ tôi làm việc, tầng rất cao. Ngoài ra còn có nhà ăn. Vì vậy, nó sẽ ổn thôi. Được rồi, đi thôi. Vậy bạn đợi tôi vài phút. Tôi sẽ về nhà và thu dọn đồ đạc. Vài phút thôi. Tô Vân Phi cầm một cây cung tên đi ra. Chúng tôi lên xe, nhanh chóng đến đích. Thời tiết bão tuyết này, tôi mặc áo chống lạnh vào, không cảm thấy lạnh. Thật là khổ cho Tô Vân Phi rồi. Phía sau bị đông lạnh run rẩy. Nhưng cũng may là đích đến không xa lắm. Nếu không cô ta không thể cầm cự được lâu. Khoảng nửa tiếng sau, chúng tôi đến công ty dược phẩm. Được rồi, dẫn đường đi. Tô Vân Phi gật đầu liền dẫn tôi vào trong tòa nhà cao tầng. Trên sàn nhà có chút yên tĩnh, không giống như có người ở. Và tất cả các cửa đều mở. Chỉ có một cánh cửa sắt phía trước đóng lại. Tô Vân Phi gõ cửa nói Diệp Chị Yên. Bạn có trong đó không? Và 5 người bên trong đang tranh cãi về điều gì đó. Chị Yên, bạn đi theo anh Lương đi. Cậu ấy là cậu bé duy nhất ở đây. Chắc chắn có khả năng bảo vệ chúng ta. Bạn muốn có được vẻ đẹp, các bạn sẽ tự ngã xuống. Đừng kéo tôi. Đột nhiên nghe thấy giọng nói của Tô Vân Phi. Mắt sáng lên, vừa định mở cửa, nhưng bị Vương Lượng ngăn lại. Bạn làm gì vậy? Em họ tôi ở ngoài kia, bây giờ thời tiết lạnh quá, cho họ vào đi. Không được, nguồn cung cấp của chúng tôi có hạn, không thể để người khác tham gia nữa. Một hơi thở sâu. Ông không cho chị họ tôi vào, vậy tôi đi nhé. Nhưng thứ đó thuộc về tôi, bạn chia cho tôi. Đùa à? Bạn đi rồi, vẫn muốn có đồ tiếp tế, mở đi. Tôi nghe thấy tiếng cãi vã ngoài cửa. Lập tức đá mở cửa sắt chị. Tôi ở đây. Tôi bất ngờ. Chính là hắn. Nếu tôi nhớ không lầm, đời trước, hắn là người chữa bệnh số 1. Trong các quyền năng khác, lúc còn đang vật lộn ở cấp 7-8, hắn đã vượt qua cấp 9 rồi. Gần như ngay lập tức, tôi quyết định phải lôi kéo cô ta. Làm hỏng chuyện của tao. Vương Lượng cầm gậy gỗ đi về phía tôi, nhưng tôi đã dùng một loại thuốc tăng cường. Vương Lượng căn bản không phải là đối thủ của tôi. 3-2 cái liền để hắn liên tục cầu xin tha thứ. Đại ca, tôi sai rồi. Để tôi đi. Tôi không để ý đến anh ta. Quay lại nói với chị Yên, thuốc ở đâu? Nhanh chóng mang vào, tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn ở đây. Chị Yên dẫn chúng tôi đến phòng thuốc. Thuốc ở đây rất đầy đủ. Tôi cũng không quan tâm, đặt trực tiếp tất cả các loại thuốc, tất cả đều vào không gian của tôi. Đột nhiên đi qua phòng. Không, có vấn đề ở đây. Ra khỏi đây đi. Tôi vội vàng điên cuồng chạy trốn. May mà thoát khỏi tòa nhà. Tôi nhìn lên. Lúc này mới nhìn rõ hóa ra là một cái cây đột biến, bao phủ toàn bộ tòa nhà. Hai cô gái cũng bị giật mình. Cái gì đây? Đây là cây đột biến. Xem kích thước cơ thể hẳn là đã tiến hóa thành cấp 2. Có kỹ năng ký sinh rất khó. Tốt nhất chúng ta nên tránh xa khu vực này càng sớm càng tốt. Vì vậy, tôi lấy chiếc xe ra. Lên xe đi. Nhìn lại thì không chạy được đâu. Hai cô gái vội vàng chạy lên xe. Tôi nhanh chóng rời khỏi đây. Sóng lạnh cuối cùng đến. Tôi không chỉ có đủ thức ăn và nước uống, ngoài ra còn có được chiếc xe siêu pháo đài. Tiếp theo là phân công công việc của hai cô gái. Ai biết nấu ăn? Bên trong xe của tôi có đồ ăn. Ai đi làm đi, tôi sẽ làm. Tôi nấu ăn ngon. Chị Yên đi vào bếp, trước mắt sáng lên. Ở đây có đủ loại rau và thịt. Lạc Tuyết này đâu ra nhiều nguyên liệu như vậy? Tôi bị mắc kẹt ở công ty 1 tháng nay, chưa bao giờ thấy nguyên liệu tươi như vậy. Điều này thật tuyệt vời phải không? Nói xong là chị Yên liền bắt đầu nấu cơm. Không lâu sau, món ăn nóng hổi đã được mang lên bàn. 3 người bắt đầu ăn. Sau khi ăn xong, chị Yên chủ động bắt đầu dọn dẹp bát đũa. Không tệ. Sau này nấu cơm sẽ giao cho chị Yên. Tôi muốn. Nhưng đồ đạc trong xe cũng không đủ cho chúng ta ăn mấy ngày. Đồ ăn không cần các bạn lo lắng. Tôi sẽ tự tìm cách. Các người không biết, vật tư trong không gian của tôi đủ cho chúng ta ăn cả đời rồi. Ha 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 ha. Sau đó tôi lại nhìn về phía Tô Vân Phi. Bạn có bằng lái xe không? Có biết lái xe không? Có, nhưng kỹ thuật không tốt lắm. Sợ đâm xe của bạn. Không sao đâu, có thể lái xe. Sau khi tất cả các va chạm thông thường không thể gây hư hỏng cho thân xe. Tôi không có ý định nuôi người nhàn rỗi. Diệp Chị Yến sau này sẽ có khả năng chữa bệnh và một đầu bếp giỏi. Tô Vân Phi tạm thời còn chưa biết.
cho nên cũng phải tìm cho hắn một cái gì đó để làm. Nhưng nếu bạn muốn lái xe đường dài, chỉ dựa vào xăng từ cơ sở trồng trọt lần trước không đủ, cho nên tôi chuẩn bị đến trạm xăng gần đó xem trước. Xăng rất phổ biến trong thời kỳ cuối. Mỗi ngày, những người trú ẩn sẽ ra ngoài đào băng, sau đó vận chuyển xăng lên trên. Tôi cũng chuẩn bị thử vận may. Ngay sau đó tôi đến gần trạm xăng. Tôi nhìn bằng kính thiên văn, phát hiện là người trong khu phố trước đó. Bạn gái cũ của tôi Thẩm Mộng Nhiên cũng nằm trong số đó. Nhưng người đàn ông mạnh mẽ phía sau họ đang quản lý chúng. Có vẻ như họ đã tham gia nơi trú ẩn. Nhưng kiếp trước tôi nhớ, nơi trú ẩn trước đây thực sự đáng sợ hơn bên ngoài. Những người mới tham gia đang vận chuyển xăng mỗi ngày. Lạc Tuyết sao thế? Chuyện gì đã xảy ra ở đó? Không sao, có một nhóm người ở đó. Chúng ta đợi đến tối khi những người ở trạm xăng rời đi. Tôi sẽ qua. Thế là chúng tôi đợi đến tối. Những người trú ẩn cuối cùng đã rời đi. Các người ở yên trong xe. Đừng mở cửa cho ai. Được rồi. Tôi bước vào trạm xăng, nhảy thẳng xuống từ lỗ. Về cơ bản tất cả các thùng dầu bên dưới đều bị họ quét sạch. Nhưng ở đây còn có 3 bể chứa dầu lớn. Xem ra là bình dầu lớn của họ không lấy ra được. Sau đó, tôi đặt 3 bể chứa dầu vào không gian. Trong nháy mắt, nó đã trở thành 300 bể chứa dầu. Tổng cộng là 15.000 khối. Điều này tương đương với hàng trăm trạm xăng. Tăng gấp trăm lần chưa bao giờ làm tôi thất vọng. Bây giờ cuối cùng không cần lo lắng về vấn đề tiêu thụ nhiên liệu của xe. Sau khi lấy dầu xong, tôi quay lại chỗ chiếc xe. Đột nhiên một bóng đen xuất hiện. Tôi nhìn chằm chằm, đây là một con mèo xám. Đồng tử tôi hơi co lại. Đây là U Minh Vương sao? Đời trước tôi có vinh dự được xem ảnh của U Minh Vương. Trên đỉnh đầu có dấu hiệu của ngọn lửa. Đây là một con thú đột biến. Kiếp trước hắn còn giúp nhân loại cùng nhau chống lại quái vật. Rõ ràng nó rất thân thiện với con người. Tiếng mèo kêu thu hút hai cô gái. Lại đây nào. Đây không phải là than đá sao? Bạn đang nói gì vậy? Đây là mèo hoang ở khu phố trước đây của tôi. Tôi đã từng cho ăn rất nhiều. Không ngờ vẫn còn sống lâu như vậy. Hai người quen nhau và tôi định giữ than đá. Các bạn nghĩ sao? Được rồi. Không ngờ chúng ta còn có thể nuôi mèo trong phòng ngủ. Sóng lạnh cuối cùng đến. Tôi có nhiều thức ăn và xăng. Miễn là tôi ở trong chiếc xe này, sẽ không bị tổn hại gì. Lạc Tuyết, hãy kể cho chúng tôi nghe về những tên quyền năng. Như vậy chúng ta cũng có thể thích ứng với ngày tận thế nhanh hơn. Thực ra, quyền năng là loài người đã phát triển các thuộc tính đặc biệt. Tính chất thức tỉnh của mỗi người về cơ bản là khác nhau. Vậy bạn thức tỉnh dị năng gì? Chỉ thấy tôi cầm một chai đồ uống lên. Nó biến mất trong nháy mắt. Hai cô gái bất ngờ. Điều này thật tuyệt vời phải không? Nó giống như phép thuật. Bạn nói tôi cũng có năng lực. Tại sao tôi không giỏi như bạn? Chị Yên có chuyên môn, sức mạnh của bạn là chữa bệnh, phương thức tấn công sẽ yếu hơn nhiều. Nhưng than đá này cũng là một dị năng. Sau này còn sẽ trở thành vương cát biến dị thú. Vừa vặn bạn có thể thử xem, có thể chữa vết thương trên chân than đá không? Tôi thử xem than đá có vẻ hiểu lời chúng tôi nói không. Vội vàng đi tới, đặt tay lên vết thương của nó. Khoảng 10 mấy giây trôi qua, vết thương đã được chữa hoàn toàn. Nhưng chị Yên cũng trở nên chóng mặt. Bạn bị sao vậy? Không sao đâu, cô ấy chỉ hơi mệt thôi. Bây giờ miễn cưỡng chỉ có thể sử dụng kỹ năng một lần. Cứ để cô ta ngồi nghỉ ngơi một chút là được rồi. Than đá trông rất phấn khích sau khi được chữa khỏi. Trực tiếp nhảy lên người tôi. Rõ ràng, than đá cũng biết ai là ông chủ ở đây. Tiếp theo tôi liền lấy ra mấy món ăn nấu chín từ trong không gian. Mọi người ăn cơm trước đi. Không còn sớm nữa. Ăn xong thì nên nghỉ ngơi. Được rồi. Than đá của mày đây. Sau này theo tôi mỗi ngày đều có cá ăn nha. Sau khi mọi người ăn uống xong sẽ hạnh phúc ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, chúng tôi sẽ rời trạm xăng này. Không lái được mấy cây em. Tô Vân Phi đột nhiên một cái phanh gấp. Hắn có chút run rẩy thanh âm hô lên Lạc Tuyết đại ca. Nhanh lên nào. Nhìn xem phía trước là cái gì. Tôi xuống xe xem. Chỉ thấy phía trước không xa có một bầy côn trùng đang tiến về phía chúng tôi. Chúa ơi, tại sao lại có nhiều bọ như vậy? Bây giờ là mùa đông. Đây hẳn là những con thú đột biến, nhưng thực lực đơn lẻ đều không đạt được. Phải làm sao? Bây giờ chúng ta đi đường vòng còn kịp không? Không sao, không cần đi đường vòng, cho tôi 3 giây. Chỉ thấy tôi biến mất trong nháy mắt. Chỉ mất 3 giây để giải quyết đám côn trùng. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Gã này mạnh quá. Sau này tôi nhất định phải đi theo Lạc Tuyết.
Một người mạnh mẽ như hắn, sau này chắc chắn rất nhiều. Tôi phải ôm đùi trước đã. Lần này tôi có 18 lõi năng lượng. Và phá vỡ. Có được một lượng lớn chất lỏng tăng cường thể chất bậc nhất. Tôi quay lại xe, tôi lấy ra 3 chai chất lỏng tăng cường cho họ. Cái gì đây? Điều này có thể tăng cường thể lực. Sau này mỗi ngày một chai. Có thể tăng sức mạnh của bản thân. Nhưng hiệu quả của một số chất lỏng tăng cường. Mức tăng đầu tiên là rõ ràng nhất. Sau này dùng đều sẽ chỉ tăng sức mạnh một lượng nhỏ. Nếu muốn tiếp tục tăng cường sức khỏe, chỉ dùng 2 chất lỏng tăng cường sẽ có hiệu quả ngay lập tức. Sau khi họ uống xong, tôi quay trở lại không gian và bắt đầu hấp thụ lõi. Tăng 10% tiến độ cho mỗi lần nâng cấp lõi được hấp thụ. Tôi hấp thụ liên tiếp 9 viên. Khoảng cách cấp 2 chỉ còn lại một đường. Khi tôi đã sẵn sàng để tiếp tục hấp thụ, hệ thống nhắc nhở hấp thụ lõi năng lượng bậc nhất. Rất có thể sẽ gây ra thất bại cao. Có nên tiếp tục hấp thụ? Lúc này tôi mới nhớ ra thành phố tương lai kiếp trước, mạnh nhất. Sau khi hấp thụ lõi năng lượng của U Minh Vương, mới thành công vượt qua cấp 10. Mỗi lần nâng cấp, phải hấp thụ lõi cao hơn chính mình một bậc mới có ích, xem ra phải tìm cơ hội. Quay lại công ty dược phẩm vào ban đêm. Con quái vật đột biến cấp 2 đó vừa vặn có thể đáp ứng nhu cầu của tôi. Sóng lạnh cuối cùng đến. Tôi có sức mạnh không gian và thu thập đủ thức ăn và nước uống. Bây giờ tôi chỉ còn một đường nữa là đến cấp 2. Chỉ cần đánh bại quái vật cây ở bệnh viện, tôi sẽ được thăng chức. Nhưng tôi chỉ mới ở cấp 1 để tôi thách thức cây đột biến. Đó không phải là trò đùa sao? Quên đi, hay là đi lấy đồ dùng của siêu thị gần đó trước. Xem xét lại vấn đề lõi bậc 2. Nói xong chúng tôi đi đến siêu thị gần đó. Siêu thị ở dưới lớp băng. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là cái hồ phía trước hẳn là do người ở nơi trú ẩn đào. Nhưng xung quanh lại không thấy một ai. Có gì đó không ổn, các bạn đợi tôi trên xe, tôi đi xem. Sau đó tôi đi đến lỗ và nhảy xuống. Tôi cảnh giác mở cửa, sẵn sàng chiến đấu bất cứ lúc nào. Có thể vào siêu thị lại phát hiện nơi này không có ai. Và tôi bắt đầu chế độ quét. Đặt một hộp vật tư. Tất cả đều được đưa vào không gian của tôi. Và ngay lập tức hoàn thành tăng gấp 100 lần. Tôi thu thập liên tục nửa tiếng đồng hồ, tay đều mềm nhũn. Lúc này mới dọn sạch siêu thị. Đây là loại vật tư trong không gian của tôi. Cuối cùng cũng xong. Không ngờ trong ngày tận thế, tôi vẫn có thể đạt được tự do tạm thời. Sau đó tôi sẽ quay lại Avi. Kết quả vừa đến cửa siêu thị, tôi thấy vài cô gái. Trong số đó có một cô gái tóc đỏ. Tôi cảm thấy hơi quen. Đến bạn là ai? Bạn tốt bụng. Tôi nên hỏi các bạn điều này. Chúng tôi chỉ muốn vào và lấy một ít thức ăn. Bạn cho chúng tôi vào được không? Được rồi, các bạn cứ thoải mái đi. Tôi tránh ra. Họ chậm rãi đi vào siêu thị. Khi cô gái tóc đỏ đi ngang qua tôi chợt nghĩ ra điều gì đó. Có phải tên bạn là Từ Dĩnh không? Từ Dĩnh kinh ngạc quay đầu lại nói, làm sao biết? Thật là bạn. Kiếp trước khi tôi biết Từ Dĩnh, hắn là đội trưởng của đội tinh vệ tương lai. Là nữ thần trong mắt nhiều người đàn ông. Quan trọng nhất là Từ Dĩnh là hỏa hệ dị năng. Năng lượng hỏa hệ có thể khống chế thực vật biến dị, vừa hay hợp với tôi để đối phó với con quái vật cây cấp 2 của công ty dược phẩm. Bạn có muốn thỏa thuận với tôi không? Thỏa thuận gì? Tôi có thể làm cho bạn mạnh hơn. Thứ này bạn hẳn là rất cần. Từ Dĩnh hai mắt sáng lên năng lượng lõi. Đó là điều tôi luôn muốn. Bạn muốn thỏa thuận gì với tôi? Bạn đi cùng tôi đến một nơi. Sau đó dùng lửa của bạn hút một chút có thể tấn công hắn là được rồi. Từ Dĩnh nghe được lời này lại ngạc nhiên. Làm sao gã này biết tôi sẽ dùng lửa? Và biết tôi chưa bao giờ gặp anh ta. Nhưng cuối cùng cô ấy đã đồng ý. Đưa bạn lên trước đi. Ở đây hết hàng rồi. Sáng mai chúng ta sẽ đi. Khi chúng tôi xuống đất, rồi tự quay về xe của mình. Sắp đến đêm rồi. Xe của họ không có hệ thống giữ nhiệt. Mấy người thụ động run rẩy. Ngay lúc này, Tô Vân Phi đến trước xe của họ gõ cửa. Từ Dĩnh sau khi xuống xe, Tô Vân Phi liền nói, Lạc Tuyết đại ca, sợ bạn bị đóng băng, bảo tôi gửi cho bạn một cái chăn. Cảm ơn. Từ Dĩnh vội vàng nhận chăn lại đây. Đúng rồi. Lạc Tuyết đại ca cho bạn qua một chuyến. Câu lạc bộ sách chính thức thương lượng với bạn. Tôi sẽ qua ngay. Từ Dĩnh đặt chăn trở lại xe, đi theo Tô Vân Phi vào trong xe của tôi. Ngay khi cô ấy bước vào, cảm giác như từ mùa đông đến mùa xuân. Ở đây cũng ấm quá nhỉ?
Lại đây ngồi đi, nếu bạn đồng ý hợp tác. Vậy trước tiên hãy nói về tình hình của bạn, chẳng hạn như bạn đến từ đâu, và sức mạnh của bạn. Tôi đã trốn thoát khỏi một nơi trú ẩn gần đó. Chiếc xe tải cũng được lấy ở nơi trú ẩn. Đêm qua, có rất nhiều chuột chạy vào nơi trú ẩn. May mà tôi chạy nhanh, nếu không sẽ không còn nữa. Thì ra là vậy. Vậy sức mạnh của bạn bây giờ tấn công khoảng cách bao xa? Khoảng 5-6 mét. Tôi đã nghĩ lại, nơi con quái vật đột biến đó lớn lên. 5-6 mét rõ ràng không đốt được nó. Vì vậy, tôi lấy ra một lõi. Nói về lõi năng lượng này, bạn lấy nó và hấp thụ nó. Coi như là tiền bồi thường trước của tôi cho bạn. Bạn đưa nó cho tôi ngay bây giờ. Chẳng lẽ không sợ tôi trốn sao? Bạn có thể thử xem. Tôi có 3 tên quyền năng ở đây. Đại ca, tôi đùa đấy. Bạn hấp thụ nó ở đây. Nói xong tôi lại tặng cho chị Yên một cái. Cái này cho bạn. Hết rồi, tiếp tục tìm tôi lấy. Cảm ơn anh Tuyết. Sau đó họ bắt đầu hấp thụ. Biến thể bậc 2. Ngày mai đợi tôi đến gặp bạn nhé. Tận thế đến. Tôi có kỹ năng không gian và thu thập đủ thức ăn và nước uống. Tôi đã chia 2 lõi năng lượng cho Tử Dĩnh và chị Yên. Họ hấp thụ lõi một cách suôn sẻ. Cảm thấy thế nào? Tôi cảm thấy mình mạnh mẽ hơn. Điều này không vô nghĩa sao? Nhanh chóng xuống xe và thử khoảng cách tấn công ngọn lửa của bạn. Rồi chúng tôi xuống xe. Tử Dĩnh giơ 2 tay lên, ném lửa cách đó 10 mét. Bạn xem có được không? Hình như còn thiếu một chút, thế là tôi lại lấy cho Tử Dĩnh một cái lõi. Tiếp tục hấp thụ đi. Không phải bạn vừa trả tiền cho tôi sao? Cái này là cho bạn mượn. Được rồi, coi như tôi nợ bạn một cái. Nhưng cô ấy mới bắt đầu hấp thụ, nhưng lại phát hiện mình như thế nào đều không hấp thụ được nữa. Tình huống gì? Làm sao có thể như vậy? Vì vậy, tôi lấy ra một lõi khác và đưa cho chị Yên. Bạn thử xem. Nhưng sau vài giây, Diệp Chỉ Yên lại lắc đầu, tôi cũng không được. Cảm thấy năng lượng trong cơ thể mình đã đến giới hạn rồi. Ồ, tôi mới nhận ra, đây không phải là vấn đề của họ, mà là hấp thụ năng lượng cần thời gian đệm. Lý do tại sao tôi có thể hấp thụ liên tục 9 gam, chắc là do có hệ thống không gian. Được rồi, hôm nay làm như vậy trước đi, ngày mai thử lại xem. Sớm một đêm trôi qua, sáng sớm chúng tôi lên đường đến công ty dược phẩm. Để bảo đảm, chúng tôi dừng xe rồi. Cách công ty dược phẩm 200 mét. Tôi lấy kính thiên văn ra xem. Khám phá công ty dược phẩm, nó sắp bị cây cối bao phủ. Phát triển như thế này, tôi sợ không lâu đâu, con quái vật này sẽ tiến lên cấp 3. Tử Dĩnh, bạn thử xem bây giờ có thể hấp thụ lõi không? Tử Dĩnh gật đầu liền bắt đầu thử. Hình như được rồi, nhưng tốc độ hấp thụ chậm hơn một chút. Vậy thì tốt rồi, đợi bạn hấp thụ xong chúng ta sẽ đi. Thời gian này, chị Yên cũng không nhàn rỗi. Là một bàn lớn các món ăn được gửi lên. Mọi người đói rồi, ăn trước đi, ăn no mới có sức làm việc. Vậy, chúng tôi bắt đầu ăn hết. Tử Dĩnh hấp thụ xong lõi, bị mùi thơm của món ăn này chảy nước miếng. Chúa ơi, điều này có thật không? Những người này đã ăn một bữa ăn lớn trong những ngày cuối cùng. Muốn ăn chung không? Không. Những thực phẩm này quá quý giá. Nếu thật sự ăn, vậy khi nào tôi mới có thể trả hết ân huệ này? Gì? Chị Yên làm một bàn đồ ăn lớn như vậy, chúng tôi cũng không ăn hết. Đến ăn đi. Tô Vân Phi kéo Tử Dĩnh đến trước bàn. Một đám người ăn như vậy. Đột nhiên, có 20-30 người đang tiến về phía chúng tôi. Chúng ta đang đấu tranh để tồn tại trong những ngày cuối cùng. Đám người này đang ăn một bữa ăn lớn. Mấy người này là ai? Sao lại kiêu ngạo như vậy? Nhanh chóng rào hết thức ăn cho tôi. Ông chủ Tôn chúng tôi. Tử Dĩnh, bạn biết những người này là ai không? Tôi không biết. Ông còn không biết ông Tôn. Chủ tịch của công ty dược phẩm kia có con trai. Trong nhà có tài sản bất ngờ. Nghe thấy vậy, các cô gái trong xe vội vàng đi về phía Tôn lão đại. Các người làm gì vậy? Quay lại đi. Tôi không thể đi theo bạn. Chúng ta đều mệt chết rồi. Nhưng sau này đi theo Tôn đại ca, có lẽ có thể đợi đến khi giải cứu. Hay là các bạn biết nhau? Mấy người bên kia nhanh chóng giao đồ ăn đi. Nếu không thì đừng trách tôi. Còn muốn cướp đồ của tôi nữa. Tôi cho các bạn 3 giây để ra khỏi đây. Sao mà dám nói chuyện với tôi như vậy? Các anh em lên cho tôi đi. Nhóm người này sẽ giao cho bạn. Được rồi, chúng ta cũng ăn no rồi. Bây giờ đi giải quyết quái cây đi. Tôi dẫn Tử Dĩnh xuống dưới lầu.
Bạn đốt lửa lên con quái vật này, để phần còn lại cho tôi xử lý. Từ Dĩnh gật đầu, rồi bắt đầu bừa bãi ném quả bóng trái cây về phía xung quanh. Con quái vật muốn chống cự, nhưng đều bị tôi không gian cắt, tất cả đều chống đỡ được. Con quái vật cuối cùng đã được giải quyết. Lõi năng lượng bậc 2 cũng đã được tôi thuận lợi lấy được. Cuối cùng cũng có thể nâng cấp rồi. Sóng lạnh cuối cùng đến, tôi thu thập đủ thức ăn, nước. Nắm thắng tận thế, sau khi tôi nhận được lõi cấp 2, tôi lập tức đưa nó vào không gian. Phát hiện lõi bậc 2, vui lòng chọn hấp thụ hoặc hấp thụ nhiệt hạch. Ngay lập tức tôi cảm thấy tràn đầy sức mạnh. Nâng cấp thành công. Chúc mừng bạn đã đạt được kỹ năng mới. Nhảy không gian, có thể di chuyển nhanh chóng đến bất cứ nơi nào trong vòng 10 mét. Wow, lại có kỹ năng mới. Đời trước tôi nhớ, cấp độ 6 trở lên mới có thể thành thạo 2 loại kỹ năng. Nhưng đến chỗ tôi, hình như mỗi lần nâng cấp một lần có được một kỹ năng mới. Đừng quá thoải mái. Ha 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 ha. Tiếp theo tôi quay lại xe, nói với Từ Dĩnh. Tất cả bạn bè đã đi rồi, giờ bạn định làm gì? Có hứng thú theo tôi không? Tôi có thể đảm bảo cho bạn ăn, mặc, ở, đi trong ngày tận thế này. Nhưng sau này gặp phải quái vật đột biến, bạn phải đi với tôi. Lõi năng lượng thu được đều do tôi phân phối. Tôi nguyện ý đi theo Lạc Tuyết đại ca. Sau này vấn đề đồ ăn không cần lo lắng nữa. Tuyết đại ca, tiếp theo chúng ta đi đâu đây? Đi về phía Bắc cho đến khi cơn đói này kết thúc. Sẽ có rất nhiều biến thể. Và sẽ có ít biến thể hơn ở phía Bắc. Hầu hết các căn cứ của con người trong phòng ngủ sẽ đóng quân ở phía Bắc. Nhưng trước đó, trước tiên chúng ta đến làng đào hoa gần đó. Nói gửi chúng tôi đến làng đào hoa. Lý do tôi đến đó, bởi vì có một cây đào ở đó bị đột biến. Và quả của cây đào đột biến này, một người có thể ngay lập tức có được một trong 3 khả năng cơ bản. Sức mạnh, tốc độ ngược lại. Kiếp trước cái cây này là hàng có nhu cầu của các căn cứ lớn. Nhưng lần này tôi sẽ làm trước. Không lâu sau chúng tôi thuận lợi đến làng đào hoa. Ở đây có cây đào khắp nơi. Muốn tìm cái cây đột biến không dễ đâu. Ngay lúc này, 5 người dân làng đến trước xe chúng tôi. Ông lão cầm đầu gõ cửa xe, nói về anh trai nhỏ. Các bạn đến từ thành phố à? Tình hình bên ngoài thế nào? Tương tự như ở đây. Nghe thấy vậy, dân làng mấy người bắt đầu thương lượng. Không bao lâu sau, ông lão lại nói, tiểu huynh đệ, tôi thấy bạn có thể ra khỏi thành phố. Chắc là rất có sức mạnh. Làng đào hoa của chúng tôi gần đây có một số sản phẩm địa phương. Không biết bạn có muốn trao đổi không? Vâng, đặc sản địa phương. Mấy giờ rồi? Người già thấy tôi, lập tức liền lấy ra một quả đào. Đồng tử tôi hơi co lại. Đây là quả của cây đào đột biến. Quả này là thứ tốt. Ăn một cái mấy ngày mới đói. Và sức mạnh sẽ tăng lên. Có hứng thú không? Có vẻ như những người dân làng không biết quả này có tác dụng gì. Nếu đối phương muốn giao dịch với tôi, vậy thì làm theo quy trình bình thường đi. Người già, quả đào này tôi cũng không biết bạn nói thật hay giả. Không sao đâu, miễn là em trai cho nhiều thức ăn. Bạn có thể thử ngay tại chỗ. Được rồi, bạn đặt giá đi. 300 cân lương thực. 300 cân lương thực. Ông già, ông có biết tình hình bên ngoài không? Sau lũ lụt, thực phẩm là một mặt hàng khan hiếm. Giá này của bạn, sợ là không mấy người mua được. Vậy 200 cân không thể ít hơn nữa. Thỏa thuận rồi, tôi sẽ mua một cái thử trước. Nói chuyện, tôi sẽ lấy ra 200 cân gạo trong không gian. Ông già, nhẹ một chút. Dân làng bên cạnh ông lão lập tức tiến lên kiểm tra. Đây đều là gạo tươi. Số lượng không nhiều, cuối cùng chúng ta cũng có thể ăn cơm. Mấy ngày nay đào ăn chán quá. Ông già thấy tôi rất thoải mái, lập tức đưa quả đào qua. Bạn ơi, bạn thử xem hiệu quả của quả đào này đi. Được rồi, bạn đợi tôi vài phút. Tôi quay lại xe, đặt đào vào không gian. Phát hiện vật phẩm, đào đã được nâng cấp thành phiên bản nâng cấp của đào đột biến. Sau khi dùng có thể lấy ngẫu nhiên 100 triệu năng lượng, khả năng cơ bản là 90%, khả năng đặc biệt là 10%. Không thể tái sử dụng, có thể xếp chồng lên nhau với năng lượng ban đầu. Sắc mặt tôi, quả đào này là thật. Có vẻ như tôi sẽ phải trao đổi nhiều hơn. Sóng lạnh cuối cùng đến. Chúng tôi lái xe đến làng đào hoa. Bởi vì ở đây có thể giúp chúng ta cảm nhận. Cây đào thức tỉnh. Để có thể tăng cường sức mạnh, tôi sẽ dùng thức ăn và dân làng. Đổi trái đào. Tôi vừa thử rồi. Quả đào không có vấn đề gì. Các bạn còn có nhiều trái cây muốn đổi không? Chỉ còn lại 3 cái. Nhưng bạn có thể đổi được nhiều lương thực như vậy không?
Bạn yên tâm, miễn là bạn có, tôi có thể kiếm thức ăn. Được, bạn đi với tôi. Dân làng dẫn tôi đi qua một rừng đào. Nửa tiếng nữa, cuối cùng tôi cũng nhìn thấy cái này. Cây đào đột biến được đánh giá là cấp trời. Tháng này, chúng ta đều sống nhờ cây đào này. Nhưng sau 1 tháng ăn đào, thật sự chán quá. Cho nên mới tìm bạn đổi chút lương thực. Mắt tôi đầy dấu hỏi, một quả đào quý giá như vậy, cả nhà ông lão lấy làm cơm ăn. Thật là lãng phí thiên vật. Phải biết quả đào linh này cho dù ăn quá nhiều, chỉ có một cơ hội để thức tỉnh sức mạnh. Cả nhà ông lão này ăn 1 tháng. Điều này quá xa xỉ phải không? Bây giờ trên cây đào chỉ còn lại 3 trái lẻ loi. Nhưng may là cây đào này vẫn còn nguyên vẹn. Tôi hắng giọng và nói, cây đào này trông như sắp bị hói rồi. Nhưng tôi thấy cái cây này cũng rất thú vị. Chỉ cần cây này cùng với trái cây bán cho tôi đi. Tôi sẽ cho bạn 600 cân lương thực, cộng với 20 hộp bánh quy nén. Nguồn cung cấp này đối với tôi chỉ là hiếm có. Đối với gia đình ông già, có thể ăn được 5 năm rồi. Ông già có chút tâm động. Hộp bánh quy nén này nặng bao nhiêu? 10 kg, 20 hộp là 200 kg. Ông già rất dối dám ông già. Mau đổi đi, tiểu huynh đệ này vừa nhìn là người tốt. Quả đào sắp hết rồi, sau này bạn cho chúng tôi ăn gì? Được chứ? Vậy đổi đi. Nửa tiếng nữa, tôi vác cây đào trở lại gần chiếc xe. Tôi vẫy tay đặt cây đào vào không gian. Nhìn cái gì? Cây đào đã đến tay rồi. Tô Vân Phi, bạn đi lái xe đi. Bây giờ đi về phía Bắc. Khi chúng ta quay lại xe, tôi đi vào không gian. Không có gì ngạc nhiên, cây đào sau khi nâng cấp không gian, biến thành phiên bản tăng cường của cây đào đột biến. Nhưng bây giờ điều khiến tôi đau đầu là làm thế nào để bổ sung năng lượng cho cây đào. Đột nhiên tôi có một tia sáng. Lõi hình như có thể hợp nhất với vật phẩm. Lần trước tôi còn 5 lõi. Tôi lấy lõi ra và nói, sử dụng lõi năng lượng để hợp nhất với cây đào. Đang hợp nhất. Tiến độ tích hợp nhanh chóng đạt 100%. Lõi năng lượng bậc nhất đã hợp nhất. Khi tôi nhìn cây đào, tôi phát hiện trên cây đào có một chồi hoa nhỏ. Thành công rồi, phương pháp này thực sự hiệu quả. Nhưng muốn cái chồi nhỏ này nở hoa kết trái, cần nhiều lõi năng lượng hơn. Bây giờ tôi có 4 quả đào trong tay. Tôi một cái, chị Yên một cái, Tô Vân Phi một cái, Từ Dĩnh một cái vừa đủ điểm. 4 lõi năng lượng còn lại vẫn nên giữ trước đi. Cho đến khi mọi người trong đội được nâng cấp lên cấp 2, thêm lõi rồi trồng cây đào cũng không muộn. Bây giờ hãy để tôi thử, quả đào này sẽ mang lại cho tôi điều gì đặc biệt sao? Tôi ăn linh đào. Đột nhiên một năng lượng kỳ lạ tràn vào cơ thể tôi. Trong khi đó, hệ thống xuất hiện bên cạnh tôi, phát hiện rối loạn tâm thần. Có thể để kẻ thù người ta nhìn thấy những điều khủng khiếp trong lòng và khuếch đại cảm xúc. Thời lượng 30 giây. Nghe hay đấy. Một kỹ năng tốt nữa. Tiếp theo hãy xem chị Yên. Họ sẽ thức tỉnh kỹ năng gì? Sóng lạnh cuối cùng đến. Tôi có kỹ năng không gian và tích lũy một lượng lớn vật tư. 1 tháng sau ngày tận thế, tôi đã trao đổi với dân làng đào hoa. Cây đào cấp trời này, quả đào làm tôi thức tỉnh. Kỹ năng thứ 2 rối loạn tinh thần. Tiếp theo, tôi chuẩn bị tặng mỗi người em trai một quả linh đào. Nhưng cái này không thể cho họ vô ích. Thế là tôi lập một danh sách. Tất cả phần thưởng, tất cả đều phải đổi thông qua giá trị đóng góp. Như vậy mới có thể huy động tốt hơn sự nhiệt tình của mọi người. Tiết đại ca, tại sao quả đào này lại đắt như vậy? Muốn mời một cái lõi năng lượng. Đừng xem thường quả đào này. Nó có thể giúp bạn thức tỉnh kỹ năng thứ 2. Hai người bị sốc, thật sao? Tôi là người bình thường cũng có thể thức tỉnh sao? Tất nhiên. Có muốn tôi cho bạn mượn trước không? Sau này mỗi tháng cho tôi 10% lãi suất. Sau khi bạn có năng lực, không khó để trả lại cốt lõi này. Vân Phi vội vàng gật đầu. Tôi muốn thử. Tôi cũng muốn. Tốt. Hai cái này là của các bạn rồi. Ăn đi. Về phần Từ Dĩnh, hắn mới theo tôi 1 ngày. Uy tín không đủ, kiểm tra thêm một thời gian nữa đi. Sau khi Tô Vân Phi và chị Yên ăn xong, đánh thức sức mạnh của sét và khí và sức mạnh cảm giác tương ứng. Tô Vân Phi may mắn quá tốt. Năng lượng sét tương đối hiếm. Sức công kích rất mạnh. Chị Yên thì vận may tương đối kém. Khả năng nhận thức khá bình thường. Nhưng may mắn thay, khả năng chữa lành là sức mạnh của cô ấy. Sức mạnh thứ 2 này chỉ có thể coi là đóng băng trên bánh. Xong rồi, những gì tôi thức tỉnh không phải là sức mạnh tấn công.
Làm thế nào để tôi đổi lõi? Không sao đâu, đối với những người trợ giúp, bạn có thể dọn dẹp và nấu ăn mỗi ngày, đổi lấy giá trị đóng góp. Vậy thì tốt. Cảm ơn sếp. 2 ngày sau, chúng tôi đến một công viên thép khổng lồ. Đại ca, dưới lớp băng hình như có rất nhiều thép. Chúng ta có xuống không? Vừa vặn trong không gian của tôi vẫn chưa có vật liệu thép, chỉ cần thu thập đủ nguyên liệu. Sau khi tăng cường không gian của tôi, có lẽ có thể xây dựng một biệt thự thép. Làm đi. Tôi dùng không gian cắt. Hơn 20 mét băng. Trong mắt tôi, nó chỉ là hư vô. Chớp mắt thông báo, băng xung quanh đã được làm sạch. Chúng tôi đi vào nhà máy thép. Có rất nhiều thép ở đây. Tất cả đều bị tôi đưa vào không gian. Của tôi, tất cả là của tôi. Ha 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 ha. Sau khi thu thập xong đồ tiếp tế bên này, chẳng bao lâu chúng tôi tìm thấy một nhà máy lớn khác. Không gian bên trong là hàng chục ngàn mét vuông. Ngoài ra còn có 3 biệt thự thép nhẹ đã hoàn thành. Tôi không ngần ngại nhận được biệt thự. Không gian phát hiện vật phẩm. Đã nâng cấp biệt thự thành phiên bản nâng cấp của biệt thự hợp kim và chống lại các cuộc tấn công cấp 10. Lĩnh vực tuyệt đối của phước lành đặc biệt. Ồ, cũng có những lĩnh vực tuyệt đối. Ngôi nhà này đầy cảm giác an toàn. Tôi hài lòng quay lại nhà máy. Ngay lúc này, Tô Vân Phi đột nhiên chạy tới lo lắng nói, lão đại, tình hình bên ngoài không ổn lắm. Bạn ra ngoài xem đi. Tôi ra ngoài xem, tìm thấy trên bầu trời bên ngoài có rất nhiều mây đen. Một con lốc xoáy khổng lồ đang tiến về phía chúng ta. Tình huống gì? Kiếp trước thời gian này không nên có lốc xoáy. Tuyết đại ca, thời tiết này tiếp tục đi đường cũng quá nguy hiểm. Chúng ta có muốn trốn dưới nhà máy không? Không được, không gian nhà máy quá lớn. Chúng ta phải tìm một tầng hầm, gia cố tất cả xung quanh một lần nữa. Sóng lạnh cuối cùng đến. Tôi đến một nhà máy thép và mua được biệt thự hợp kim ở đây. Nhưng giây tiếp theo, con lốc xoáy lại tấn công chúng tôi. Lục Tuyết đại ca, làm sao bây giờ, chúng ta đi đâu đây? Đừng lo lắng, hãy đến khu biệt thự gần đó. Chỉ cần tìm được tầng hầm là được. Vài phút thôi, chúng tôi đến khu biệt thự. Lúc này phía trước một đám người vây lên. Các người là ai? Đây là thành phố hy vọng. Người ngoài không được vào. Mọi người đừng hiểu lầm, phía sau không xa, một cơn lốc xoáy đang đến. Tôi muốn tìm một nơi để tránh gió. Tất nhiên tôi cũng sẽ trả thù lao cho các người. Khu biệt thự này có rất nhiều người, tôi sẽ không chiếm đoạt. Rốt cuộc, bây giờ vẫn là tránh lốc xoáy. Lốc xoáy người đàn ông mạnh mẽ hơi sửng sốt. Sau đó lấy kính thiên văn ra xem. Hít một ngụm khí lạnh. Đi báo cho thủ lĩnh đi. Không lâu sau, một người đàn ông và một người phụ nữ bước bảo mọi người giấu xe đi. Nhân tiện thông báo cho cư dân gần đó, chuẩn bị mọi người sẵn sàng. Trần Trạch có một sự sắp xếp không ổn định. Làm hết đi. Trần Trạch lúc này mới đi đến bên chúng tôi. Cảm ơn các bạn đã nhắc nhở, nếu không thì khi chúng tôi phát hiện ra thì đã muộn rồi. Không sao, chúng tôi chỉ muốn tìm một nơi để tránh gió. Chỉ cần trốn một đêm thôi. Hơn nữa sẽ đưa vật tư cho bạn. Vật tư thì không cần nữa, quy tắc của tôi ở đây là chỉ cần mang lại giá trị cho căn cứ, bạn có thể nhận được lợi ích. Bạn mang đến cho tôi tin tức này, vậy tự nhiên có thể sống miễn phí ở căn cứ của tôi. Vậy thì cảm ơn. Xin vui lòng tìm cho tôi một tầng hầm 3 tầng. Hành Ngôn, đưa họ vào đi. Chúng tôi theo Trần Hành Ngôn đến tầng 3 dưới lòng đất. Có rất nhiều người trú ẩn ở đây. Ngay lúc này, một bóng người quen thuộc xuất hiện. Tiếc sao lại là bạn? Tên khốn này. Ở đâu cũng có bạn. Thì ra là bạn gái cũ. Bạn đang nhìn cô gái bên cạnh tôi ghen tị sao? Thẩm Mộng Nhiên bị tức giận. Tôi nói cho bạn biết, bạn trai hiện tại của tôi là một người dị năng. Bạn đợi tôi. Nói đi, hắn liền đi tìm Vương Hổ. Vương Hổ là chỉ huy thứ 2 của căn cứ này, nhưng người ta trung thực hơn. Con tưởng rằng Thẩm Mộng Nhiên thật sự thích hắn. Em yêu, sao bạn lại ở đây? Hổ ca vừa đi vào mấy tên kia. Bạn có thể đuổi chúng ra được không? Tôi có vấn đề với họ. Không được, mấy người đó là do thủ lĩnh sắp xếp. Họ chỉ đi vào và trốn cả đêm. Ngày mai đi. Hổ ca, bạn là chỉ huy thứ 2 của căn cứ. Chẳng lẽ chuyện nhỏ này đều phải xem sắc mặt của thủ lĩnh sao? À, bạn giỏi thế. Tôi nghĩ bạn thích hợp hơn để làm thủ lĩnh. Hôm nay bạn đứng trước mặt mọi người, cho mọi người biết bạn là người có tiếng nói nhất ở căn cứ. Như vậy không tốt lắm. Thủ lĩnh có ơn với tôi. Muốn làm cho căn cứ phát triển tốt hơn, đương nhiên phải để người có năng lực lãnh đạo. Cũng vậy. Chỉ có vậy thôi. Thẩm Mộng Nhiên liền lừa Vương Hổ đến tầng 3 dưới lòng đất.
Hổ ca chính là mấy người bọn họ bắt nạt tôi. Tuyết, tôi cho bạn 10 giây để ra khỏi đây, nếu không bạn trai tôi sẽ ra tay. Đúng rồi, Hổ ca là một dị năng loại sức mạnh. Các bạn chưa từng thấy tên quyền năng, loại phim khoa học viễn tưởng, sợ phải không? Giỏi như vậy sao? Chúng tôi gần như cười khi nghe điều này. Đang ở trong đội của chúng ta. Chắc chắn là loại mà mọi người đều ghét bỏ. Ví dụ như khi ăn linh đào, không ai muốn rút ra loại sức mạnh cơ bản. Các bạn cười là sao? Bạn phải đuổi chúng đi. Vương Hổ vừa muốn tiến lên, nhưng giây tiếp theo liền một cái mông ngồi trên mặt đất. Tinh thần quấy nhiễu khiến Vương Hổ rơi vào ảo giác. Tôi đâu có nhân cơ hội đánh lén. Sau 30 giây Vương Hổ dần dần tỉnh lại. Bạn có biết khoảng cách sức mạnh giữa chúng ta không? Tôi thấy bạn trung thực hơn, không muốn làm tổn thương bạn, nhưng tôi phải nhắc bạn. Cẩn thận người phụ nữ bên cạnh bạn, cô ấy chỉ lợi dụng bạn thôi. Vương Hổ bị dọa đến liên tục gật đầu, một cái đẩy ra Thẩm Mộng Nhiên. Tận thế sóng lạnh ập đến, vẫn chưa đợi đến khi bão tuyết rút đi, nhưng con lốc xoáy lại đến bên chúng tôi. Chúng tôi buộc phải trốn dưới lòng đất. Tầng 3, hàng trăm mét vuông tầng hầm được lấp đầy. Trần Trạch đến chỗ cửa động lớn tiếng kêu lên các vị. Lốc xoáy đang nhanh chóng đến gần căn cứ. Uy lực còn kinh khủng hơn chúng ta tưởng, cho nên mọi người phải cùng nhau vượt qua khó khăn này. Hôm nay, tầng hầm này là nơi an toàn nhất trên căn cứ. Chỉ có thể ủy khuất mọi người ở đây chen chúc một chút. Trần Hân hãy ra cổ lỗ hổng rồi. Trần Hân gật đầu rồi đưa tay ra. Đột nhiên từng bức tường xuất hiện. Đóng lỗ lại. Cô bé này hóa ra là một kẻ dị năng, phòng thủ mạnh. Chính xác là bảng ngắn của đội tôi. Đáng tiếc là Trần Hân là em gái của thủ lĩnh căn cứ. Gia đình có con, khả năng có thể kéo đến đội của tôi không cao. Chẳng bao lâu nữa con lốc xoáy sẽ hướng về phía này. Mọi nơi nó đến đều biến thành đống đổ nát. Tâm trạng của mọi người đều rất căng thẳng. Chúng tôi có thể cảm thấy mặt đất rung chuyển. Trên trần nhà liên tục rơi xuống bụi. Ngay cả bức tường đất cũng bắt đầu từ từ xuất hiện vết nứt. Cũng may sau mười mấy giây thì trên đỉnh đầu không còn động tĩnh nữa. Lúc này mọi người mừng rỡ kêu lên. Cơn lốc xoáy đã qua. Tuyệt vời, chúng ta đã sống sót. Trần Hân đi đến cửa động, loại bỏ một phần tường đất. Khi họ nhìn thấy cảnh bên ngoài, ngay lập tức đóng băng. Chúng ta rõ ràng ở dưới tầng 3. Nhưng bên ngoài hang động hóa ra là một đống đổ nát xám xịt. Mọi thứ đều bị hủy hoại. Và căn cứ mà tôi đã làm việc rất vất vả để xây dựng, cứ như vậy biến thành tro tàn. Trần Trạch bắt đầu khóc. Nhưng tôi đã quen với sự thờ ơ này rồi. Tôi đỡ Trần Trạch lên nói cảm ơn thủ lĩnh đã nhận nuôi. Đừng nản lòng, tôi tin bạn sẽ trở lại. Bây giờ cơn lốc xoáy đã qua rồi. Vậy chúng ta cũng chuẩn bị từ biệt rồi. Hai người sắp đi rồi sao? Chúng tôi chỉ đi ngang qua thôi. Vì lòng tốt của bạn đã đưa chúng tôi vào. Tôi nhắc nhở, cố gắng tránh xa biển. Lần trước tôi nhớ, bờ biển là nơi nguy hiểm nhất. Không chỉ xuất hiện một sinh vật cấp vương. Lạc Tuyết huynh đệ nói đúng, chúng ta có thể bắt đầu lại. Ngay lúc đó, mặt đất lại bắt đầu rung chuyển. Tôi lấy kính thiên văn ra xem, tìm thấy một đàn chuột đang tiến về phía chúng ta. Sao có thể có nhiều chuột như vậy, Lạc Tuyết? Bạn trốn thêm chút nữa đi. Không, chúng ta phải đi thôi. Sau khi chúng tôi đi, bạn lập tức chặn lỗ lại. Bảo trọng nhé. Sau đó tôi nhanh chóng rời khỏi tầng hầm với vài người. Lúc này Thẩm Mộng Nhiên lo lắng chạy tới nói Trần Hân nhanh chóng niêm phong lỗ hổng, để họ yên. Trần Hân do dự gật đầu, sử dụng kỹ năng để tái tạo một bức tường đất. Lúc này mặt đất nhìn, tất cả đều là chuột ở cấp 1 và cấp 2. Nhưng trong mắt tôi, đây là những loại năng lượng. Mọi người chuẩn bị bắt đầu làm việc. Chuột cấp 1 đưa cho bạn. Tôi sẽ phụ trách. Chuột cấp 2. Nhận được, tôi lập tức dùng không gian cắt. Từ Dĩnh dùng yêu cầu tác động. Tô Vân Phi dùng sức sét đánh. Nửa tiếng nữa chúng tôi sẽ dọn sạch chỗ này. Lần này nhận được tổng cộng 5 lõi bậc 2 và 200 lõi bậc nhất. Và sau khi phân hủy chúng, cũng thu được 5 thùng chất lỏng tăng cường thể chất bậc nhất và chất lỏng tăng cường thể chất bậc 2 khoảng 1 lít. Tôi tuyên bố tôi đã ký hợp đồng với tất cả lõi năng lượng này. Ha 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 ha. Ngày tận thế đến, lốc xoáy đang tới. Tôi dẫn dắt Tử Dĩnh và những người khác thành công đạt được 200 lõi bậc nhất và 5 lõi bậc 2 và trực tiếp nâng họ lên đỉnh cấp 1. Và tôi hấp thụ 5 lõi bậc 2 đó.
5 lõi chỉ giúp tôi tăng 25%. Xem ra muốn nâng lên cấp 2 đỉnh, cần thêm 15 lõi bậc 2. Đi thôi, chúng ta nhìn chỗ khác xem còn có chuột cao cấp không. Chúng tôi lái xe quanh đống đổ nát này. Đột nhiên mặt đất bắt đầu rung chuyển dữ dội. Tôi xuống xe xem, tìm thấy một con chuột khổng lồ đang dẫn đàn chuột về phía chúng ta. Không ổn, kích thước cơ thể của con chuột này ít nhất đã đạt đến cấp 3 rồi. Mọi người chuẩn bị đi. Tô Vân Phi đưa cung tên này cho bạn. Cây cung tên này có hiệu quả trúng 100%. Tô Vân Phi nhìn cung tên trước mắt, cảm thấy hơi quen. Đây không phải là trước đây tôi đưa cho bạn sao? Phải, nhưng tôi đã củng cố nó. Thử đi, có thể đem sấm sét cũng có thể truyền vào cung tên không? Gửi đi. Tô Vân Phi lập tức tích lực bắn một mũi tên. Mũi tên này thực sự có thiệt hại về phạm 6 sấm sét. Thật sự có thể. Lạc Tuyết đại ca, bạn quá giỏi. Tốt, chuột cấp 2 kia sẽ giao cho các bạn. Tôi sẽ tìm cách đối phó với chuột cấp 3. Mấy người chúng tôi, ngoại trừ tôi là cấp 2, những người còn lại đều là cấp 1. Muốn đối phó với chuột cấp 3 rõ ràng là hơi khó khăn. Ngay lúc đó, tôi bỗng nhiên có một tia sáng lóe lên. Nhân tiện, chiếc xe pháo đài này có thể hữu ích. Tôi vội vã đến buồng lái, bật hệ thống vũ khí của xe lên. Ồ, tôi trực tiếp lấy ra 30 cái lõi một nút thắt. Vừa lòng tiếp tục thêm. Hệ thống hỏng này có tệ như vậy không? 30 viên cũng không đủ. Nhưng nếu điều này có thể giải quyết được con chuột cấp 3, tôi có thể có được một lõi bậc 3. Điều đó cũng không tệ lắm. Và tôi lấy ra 20 lõi năng lượng. 50 cái này hẳn là đủ rồi. Vũ khí đã sẵn sàng, đang khóa mục tiêu. Ngay sau đó vũ khí trên xe pháo đài được làm mới. Năng lượng rồng bắn ra ngoài. Chỉ 3 giây qua, hệ thống liền nhắc nhở chúc mừng thu được cấp 3 lõi năng lượng. Lời khuyên thân thiện, hệ thống vũ khí của xe pháo đài có thể được nâng cấp riêng. Sử dụng lõi năng lượng để hợp nhất là được. Vậy, không ngờ vũ khí của xe pháo đài này lại mạnh đến vậy. Kinh khủng quá. Sau đó tôi xuống xe và bắt đầu thu hoạch nhẹ nhàng. Lần này lại nhận được 130 lõi cấp 1, 16 lõi bậc 2 và một lõi bậc 3. Cuối cùng tôi cũng có thể lên cấp 3. Ngay lúc này, Trần Hân ông Trần Trạch chạy tới. Trần Hân nhìn thấy tôi, nước mắt lập tức rơi xuống. Xin hỏi các bạn có thuốc không? Anh trai tôi sắp chết rồi. Chuyện gì vậy? Chuyện gì đã xảy ra? Kể từ lần cuối cùng bạn đi, những bức tường đá dưới tầng hầm đã bị lũ chuột phá vỡ. May mà tôi có thể phòng ngự tốt. Nếu không thì không thể trốn thoát được. Tôi có thể giúp bạn, nhưng tôi không thể giúp không. Chỉ cần bạn nguyện ý cứu anh tôi có thể hứa với bạn bất cứ điều gì. Được, nhưng bạn phải tham gia nhóm của chúng tôi. Tôi đồng ý, sau này tôi chắc chắn có thể giúp bạn. Chị Yên, đi giúp anh ta chứa đi. Được rồi, chị Yên đi đến bên cạnh Trần Trạch, đặt tay lên người hắn. Rồi một ánh sáng xanh nhấp nháy. Giây tiếp theo Trần Trạch liền tỉnh lại. Tình huống gì? Không phải chuột xông vào sao? Anh trai không sao, giờ đã an toàn. Bây giờ anh trai bạn đã ổn rồi. Chỉ một mình bạn, đi với tôi. Sao? Tôi không thể tách khỏi anh trai tôi. Vâng, nhưng tôi đều là con gái, không có chỗ ở cho anh trai bạn. Để anh trai tôi ngủ trên nóc xe. Tôi đã rất ngạc nhiên bởi ý tưởng này. Đây là em gái ruột, âm 10 mấy độ, để anh trai ngủ dưới gầm xe. Làm ơn, hãy để anh trai tôi đi với chúng ta. Tôi có thể cho bạn một thông tin. Một trang trại heo mà anh trai tôi đã đầu tư vào mấy năm trước. Mặc dù thời gian này vừa là lũ lụt vừa là sóng lạnh, nhưng xung quanh trang trại là những ngọn núi lớn. Chắc là không bị chìm. Sau khi những con lợn bị đóng băng bởi đợt lạnh, chất lượng thịt hẳn là rất tươi. Thịt lợn trang trại lợn trong không gian của tôi vừa vặn không có nhiều. Đây là một kho báu tốt trong những ngày cuối cùng. Được rồi, mang theo anh trai của bạn. Nhưng sống trên nóc xe thì không cần thiết. Hãy sống với tôi. Sóng lạnh cuối cùng đến, để có đủ thịt. Bây giờ chúng tôi sẽ đến trang trại lợn để thu thập thức ăn. Trần Hân, bây giờ tôi cũng là đệ đệ của bạn rồi. Trước tiên hãy giới thiệu kỹ năng của bạn. Tôi là thổ hệ dị năng. Bình thường thì dùng dị năng nhìn tường đất để phòng thủ. Không có khả năng tấn công sao? Tôi thấy bạn có thể ngưng tụ đất. Độ cứng và hình dạng có thể kiểm soát được không? Tất nhiên. Vậy tại sao bạn không thử ngưng tụ đất thành hình nón nhọn, ví dụ tạo ra gai dưới mặt đất, hoặc là để cho mặt đất xuất hiện vết nứt, khống chế đối phương. Ngoài ra, bạn cũng có thể ngưng tụ một lớp bên ngoài cơ thể, áo giáp mỏng. Miễn là độ cứng đủ cao, kẻ thù không thể làm tổn thương bạn. Thổ hệ quyền năng tuy rằng hung hăng không bằng hỏa hệ và sức mạnh của sấm sét, nhưng miễn là nó được sử dụng đúng cách,
hoàn toàn có thể đạt được hiệu quả cả tấn công và phòng thủ. Một dị năng tốt như vậy, Trần Hân cả ngày chỉ biết xây tường đất. Thật sự là lãng phí thiên vật. Trần Hân nghe xong lời tôi nói, mắt nhìn chằm chằm ông chủ, thì ra còn có thể như vậy sao? Năng lượng của tôi còn có nhiều công dụng như vậy. Thật không thể tin được. Đi xuống xe thử xem không phải là biết sao. Trần Hân vội vàng xuống xe. Công kích một lần. Không ngờ một lần lại thành công. Tốt đấy. Nhưng bạn phải luyện tập nhiều hơn, có lẽ có thể ngưng tụ nhiều thứ tư hơn cùng một lúc. Cảm ơn anh Tuyết. Sau này tôi sẽ theo bạn. Không có gì, nhưng tôi không nuôi người nhàn rỗi ở đây. Tất cả hàng hóa đều phải đổi giá trị đóng góp. Giá trị đóng góp là gì? Giá trị đóng góp có thể đổi thức ăn ở chỗ tôi và một số vật tư quý giá. Trần Hân nhìn danh sách lại ngạc nhiên. Trái cây tươi, bít tết hải sản. Thậm chí còn có linh đào có thể thu được dị năng và thuốc tăng cường thể chất. Thật kinh khủng. Nhìn thấy những thứ này, Trần Hân quyết tâm nhất định phải đổi một quả linh đào cho anh trai ăn. Dù sao trong đội ngũ này, Trần Trạch không có kỹ năng, chỉ là một chai dầu. Được rồi, đây là quy tắc của đội chúng tôi. Làm việc nhiều, tiếp theo hãy đưa tôi đến trang trại lợn của anh trai bạn. Trần Hân lấy ra một bản đồ. Đây là chỗ trang trại lợn của anh trai tôi. Bên trong có ít nhất 10.000 con lợn. Cái gì ở Dung Khê Sơn? Tôi nhớ kiếp trước, Dung Khê Sơn xuất hiện một đầu cừu Đoạn Châu Vương, sẽ không trùng hợp như vậy đâu. Trở lại, tôi lập tức lên đường đến núi Dung Khê. Bây giờ vẫn là vợ cũ của ngày tận thế. Cho dù tên vua heo kia thật sự ở trong trang trại heo, bây giờ nhiều nhất cũng là dáng vẻ của cấp 3, cấp 4. Đến lúc đó lại dùng xe pháo đài đến một phát. Vậy thì không phải lại có được một hạt nhân cấp cao sao? Lần này khoảng cách hơi xa. Ngày hôm sau chúng tôi mới đến trang trại lợn Dung Khê Sơn. Nhưng khi chúng tôi vào trại lợn, nhưng phát hiện bên trong không còn một con lợn nào. Anh ơi, những con lợn anh nuôi đâu? Không thể nào không có, tôi còn có mấy cái chuồng gà, vịt và ngỗng, đi xem nào. Nhưng bước vào nhà kho vẫn không có gì. Anh ơi, anh mời người đến xem chỗ, sẽ không lén bán hết lợn, vịt và ngỗng phải không? Người không biết xem địa điểm tên là Lão Chu, tôi vẫn có thể tin tưởng anh ấy. Phần lớn là do lũ lụt cuối cùng, cho nên Lão Chu đem những thứ này chuyển lên núi. Đại ca là Tuyết, bạn nghĩ sao? Vậy dẫn đường đi. Thế là đoàn người chúng tôi bắt đầu đi lên núi. Mười mấy phút sau, chúng tôi thấy một vài ngôi nhà lớn. Trần Trạch đi tới gõ cửa. Rất nhanh một người trung niên đi ra. Hắn nhìn thấy Trần Trạch sửng sốt. Ông chủ Trần, sao bạn lại ở đây? Lão Chu, chỉ có một mình bạn ở đây sao? Còn những con lợn trong chuồng dưới đó thì sao? Lời nói của lợn vẫn còn đó. Đóng băng trong nhà kho bên cạnh rồi. Lão Chu chỉ nhà kho bên cạnh, cẩn thận nói. Ông chủ Trần, bây giờ ở đây tôi cũng không thể làm chủ được. Nếu các bạn thiếu thức ăn, tôi sẽ đi lấy cho mấy con gà. Nhưng bạn phải xuống núi ngay. Tại sao trang trại lợn này là của anh trai tôi? Bạn không thể làm chủ, anh trai tôi có thể làm chủ. Đừng nghĩ đến việc lấy vài con gà và đuổi chúng tôi đi. Đại tiểu thư, không phải là tôi không muốn cho. Bạn không biết, kể từ khi lũ lụt bắt đầu, tháng này lần lượt đến 7-8 làn sóng người. Nhưng tất cả đều bị những người ở trang trại lợn đuổi đi. Những người đó rất dữ dội. Nếu như hung dữ như vậy, tôi thấy bạn không sống tốt sao? Nghe thấy vậy, Lão Chu sắc mặt thay đổi. Cô gái nhỏ của bạn nói chuyện kiểu gì vậy? Tôi sẽ cho các bạn nửa tiếng. Đi vào và thu thập thịt lợn, có muốn như vậy không? Tôi cũng là nhân từ. Trần Hân còn muốn phản bác, nhưng bị tôi chặn lại. Vậy thì nửa tiếng. Đổi thành người khác, mấy trăm cân lợn nửa tiếng chắc chắn không chuyển hết được. Nhưng tôi có sức mạnh không gian. Di chuyển một vài nhà kho không phải là dễ dàng sao? Ngày tận thế đến, để có thể tiếp tục sinh tồn. Chúng tôi đến trang trại lợn của Trần Trạch. Nhưng quản lý Chu lại nói chỉ có thể để chúng tôi vào và thu thập trong nửa giờ. Nhưng tôi vẫn đồng ý. Dù sao ta cũng có năng lực không gian. Nửa tiếng là đủ. Chúng tôi đi theo lão heo đến nhà kho phía trước. Thịt ở trong này hết rồi. Các bạn nhanh tay vào lấy đi. Nếu những người đó phát hiện ra, tôi cũng muốn ăn không nổi. Tôi gật đầu, nhưng đề phòng. Tôi đổi than đá ra, ẩn nấp gần nhà kho. Sau đó liền dẫn mọi người vào nhà kho. Lúc này Lão Chu đột nhiên khóa cửa lại. Không phải các bạn muốn thịt lợn sao? Tôi sẽ cho các bạn thời gian để chọn từ từ. Nói xong Lão Chu liền đi tìm giúp đỡ. Lão này dám giết chúng ta.
Hesi, thế giới đã thay đổi, con người cũng thay đổi. Trước đây lão Chu là người của anh, bây giờ chắc chắn đã bị người khác mua rồi. Tôi nhìn nhầm rồi. Tuyết đại ca, giờ chúng ta làm gì? Có muốn mở cửa ra không? Không sao đâu. Tôi sẽ lấy thịt trước. Các người ở lại đây. Sau đó tôi đi vào nhà kho. Tôi đến một kho lạnh. Ở đây có rất nhiều thịt. Các loại thịt lợn, thịt gà và thịt cừu. Ước tính sơ bộ ít nhất là khoảng 13 tấn. Tôi trực tiếp đưa tất cả vào không gian của mình. Sau khi tăng gấp trăm lần hệ thống, đó là 13 triệu tấn. Nhiều thịt quá, cho dù là cho đội chúng ta ăn, 10 đời cũng không ăn hết. Tối nay sẽ tổ chức cho mọi người một bữa tiệc toàn lợn. Ha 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 ha, sau khi thu thập xong, tôi hài lòng quay lại cửa nhà kho. Kết quả phát hiện lão Chu cũng vừa vặn mang theo người chặn lại. Nhà kho, lần này bạn làm tốt lắm. Không có đồ tốt đâu. Tất nhiên tôi sẽ gọi Lưu Ca đến đây trước sao. Lúc này Trần Trạch đáp lời tôi. Chu ý bạn là sao? Trước ngày tận thế tôi đối xử với bạn tốt quá phải không? Thật sự coi mình là ông chủ. Bây giờ là ngày tận thế, ai quan tâm bạn? Tức giận với loại tiểu nhân này không đáng. Lạc Tuyết đại ca, bây giờ chúng ta làm gì? Không sao, xem của tôi đi. Người bên ngoài nghe đây. Tôi sẽ cho các bạn 3 giây để ra khỏi đây. Nếu không hậu quả sẽ tự chịu. Người trong này tinh thần không có vấn đề gì sao? Hắn còn dọa chúng tôi rượu mời không uống rượu phạt. Đi ra nào. Chỉ 3 giây. Bên ngoài yên tĩnh. Anh em nhà Trần đều chết lặng. Con vật cưng này có tốt như vậy không? Chớp mắt đến buổi tối, chúng tôi bắt đầu nướng cả một bữa tiệc lợn ở bên ngoài. Hôm nay mọi người ăn uống đủ, thực phẩm đủ. Được rồi, theo đại ca trộn có thịt ăn. Đúng rồi, anh Tuyết, bạn tìm thấy bao nhiêu thịt lợn trong kho? Các bạn đoán xem ai đoán đúng, tôi thưởng cho 10 cân thịt lợn. Tôi đoán là hơn 100 con lợn. Câu trả lời này hình như không có gì sai, thực sự là hơn 100 đầu, nhưng phía sau phải thêm 4 hoặc 5 số không nữa. Tôi gật đầu không phủ nhận. Đoán đúng rồi, thưởng cho bạn 10 cân thịt lợn. Sau này muốn ăn thì tìm tôi. Sau khi nhận được câu trả lời khẳng định của tôi, ngay cả khi vui mừng 100 con lợn, vậy ít nhất cũng có mấy chục ngàn cân. Nhiều thịt như vậy, tiết kiệm chút ăn, có thể ăn được nhiều năm rồi. Ngay lúc này, Chỉ Yên toàn thân run rẩy. Lạc Tuyết đại ca, chỗ này không đúng. Sức mạnh nhận thức của tôi dường như phát hiện có một linh thú mạnh mẽ như vậy. Bên này đến. Chẳng lẽ là kiếp chư cấp 9 lợn vương? Tận thế đến. Tôi dọn hết thịt ở trại lợn và mời mọi người ăn cả một bữa tiệc lợn. Đột nhiên, chị Yên cảm nhận được một linh thú mạnh mẽ đang đến chỗ chúng ta. Mọi người cẩn thận, lên xe đi. Chúng tôi nhanh chóng trở lại xe. Hệ thống nhanh chóng giúp tôi xem gần đây có cái gì vậy. Đang quét hệ thống, tìm thấy một con lợn vua cấp 3 đang đến gần. Quả nhiên là vua heo cấp 9 đời trước. Nhưng bây giờ là thời kỳ cuối cùng, hắn chỉ có thực lực cấp 3. Đây không phải là loại cấp cao được gửi đến cửa sao? Tôi trực tiếp đưa ra 50 vũ khí cốt lõi ý kiến. Bắt đầu sạp, đang khóa mục tiêu. Ngay sau đó là một trận pháo kích. Bắn trúng mục tiêu đang chạy trốn. Không hổ thẹn là vua heo. Trước đây, chuột cấp 3 đã không còn nữa. Hắn bị trúng đạn mà vẫn có thể trốn thoát. Chúng tôi lái xe nhanh về hướng vua lợn, đuổi theo trong rừng suốt nửa tiếng đồng hồ. Vua heo cuối cùng cũng không chạy được nữa. Tôi vừa định làm, than đá đột nhiên bắn ra một miếng và ăn trực tiếp lõi. Trong lòng tôi đau đớn. Tôi đã theo đuổi lâu như vậy, chính là vì cái lõi cấp 3 này. Bị thằng nhỏ này ăn rồi. Lúc này than đá đột nhiên kêu một tiếng. Xung quanh lập tức xuất hiện mấy ngọn lửa, từ từ xoay quanh hắn. Và cơ thể của bánh than cũng bắt đầu giãn nở nhanh chóng. Trong nháy mắt, nó đã cao tới 3 mét. Diệp Chỉ Yên và những người khác bị sốc rồi đại ca. Cái quái gì vậy? Hắn ăn một cái 3 vàng lõi, đã trở thành vua bóng ma. Cứ như vậy qua 10 mấy phút, thân hình của than đá cuối cùng đã trở lại bình thường. Chủ nhân, tôi có thể nói chuyện. Chủ nhân, từ nay về sau tôi đều đi theo ngài. Sau này, bạn sẽ cho tôi cần câu mỗi ngày để ăn. Tôi thấy than đá nhỏ trung thành như vậy, viên đá lớn trong lòng tôi cũng buông xuống. Mạnh mẽ như U Minh Vương. Nếu không thể dùng cho tôi, đó là một mối đe dọa lớn đối với tôi. Tôi sờ sờ đầu nó, nói là tốt. Không ngờ mày lại tiến hóa nhanh như vậy. Nhưng lần sau không thể cướp lõi như vậy được. Chiến lợi phẩm sau này đều do tôi phân phối, làm được không?
Được, chủ nhân. Tôi sẽ không như vậy nữa. Rồi mọi người quay lại xe. Bắt đầu tận hưởng trải nghiệm đầy đủ. Sáng sớm hôm sau, Lạc Tuyết đại ca. Tiếp theo chúng ta đi đâu? Đến thành phố tương lai phía Bắc. Ít nguy hiểm nhất gần thành phố tương lai. Và hầu hết các căn cứ được xây dựng gần thành phố tương lai. Trời đợt lạnh qua đi sẽ mở ra hạnh phúc. Khu vực phía Nam càng không thích hợp cho căn cứ đóng quân. Lần này chúng ta đi thành tương lai, chính là để đi đầu chiếm một bảo địa. Lập kế hoạch tuyến đường, chúng ta sẽ đến đích. Chúng tôi lái xe liên tục 3 ngày mồng 3 đêm, cuối cùng cũng đến thành phố tương lai. Vừa đến cửa, chúng tôi bị hàng trăm vệ sĩ chặn lại. Tình huống gì? Sao ở đây bây giờ lại có người? Đại ca cẩn thận, tôi cảm thấy bên kia có 5 dị năng. Một trong những lính canh bước tới và nói, xin chào. Chúng tôi là đội vận chuyển của thành phố tương lai. Xin hỏi các bạn là đến nương tựa thành tương lai sao? Tôi hít khí lạnh. Không ngờ chỉ riêng người bảo vệ đã có 5 người dị năng. Tôi nghĩ rồi nói đại ca. Chúng ta sẽ về nhà. Tình cờ đi ngang qua đây. Xin vui lòng cho chúng tôi vào. Nếu nhà em trai ở đây, vậy tự nhiên cũng là người của thành tương lai chúng ta. Các bạn vào đi. Nhưng chúng tôi có một quy tắc ở đây. Đó là xe cộ đều phải để cho căn cứ thống nhất quản lý. Vậy tôi sẽ thảo luận với đồng đội trước. Dù sao thì chiếc xe này cũng không phải của tôi. Vậy thì nhanh lên đi. Thật ra các bạn thương lượng hay không thương lượng đều giống nhau. Đến đây thì phải tuân theo luật lệ của chúng tôi. Tôi sẽ nhắc bạn đến đây. Tôi nhanh chóng quay lại xe. Đại ca, bây giờ sao? Thành phố tương lai này trông rất tuyệt. Họ sẽ không cướp xe chứ? Điều đó phụ thuộc vào việc họ có khả năng này không? Than đá, đến lượt bạn biểu diễn rồi. Ha ha ha. Sóng lạnh cuối cùng đến. Tô Sống lại trở về, chuẩn bị chọn một nơi bảo địa thành lập thế lực của mình. Nhưng khi tôi vừa đến thành phố tương lai, bị một đám bảo vệ chặn lại. Mục đích của họ là muốn chiếc xe pháo đài của tôi. Nhưng đám người này căn bản không cần ta ra tay. Thằng nhóc, đi cho đám người bên ngoài xe một chút màu sắc. Chủ nhân tốt. Than đá lập tức chạy ra khỏi cửa xe. Giây tiếp theo hắn toàn thân khí tức đột biến. Thân hình đột nhiên tăng lên 6 mét. Ngay cả khi nhìn thấy cảnh này, lập tức sợ hãi chạy trốn khắp nơi. Nhiều người có ích gì? Cái này thực lực còn muốn trốn xe pháo đài của tôi. Nói xong tôi liền đem xe thu hồi không gian. Sau đó đi vào bên trong thành phố tương lai. Đại ca, chúng ta đến đây làm gì? Tất nhiên là xây dựng căn cứ của chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ đến vườn bách thảo bên trong thành phố tương lai. Kiếp trước, vườn thực vật của thành phố tương lai là vườn sinh thái hàng đầu. Chỉ có giám đốc điều hành của thành phố tương lai mới có thể sống ở đây. Chắc chắn có rất nhiều bí mật ở đây. Chẳng bao lâu chúng tôi đã đến một thị trấn nhỏ. Có rất nhiều người ở đây. Mọi người dường như giống như trước ngày tận thế. Bầu không khí rất hài hòa. Hình như là gần đây rồi. Không ngờ, người dân ở vùng đất này vẫn sống tốt. Lúc này có 3 cư dân đi tới. Các bạn làm gì ở đây vậy? Chúng tôi đến đây để kiểm tra. Tôi nghe nói bên ngoài rất lộn xộn. Các bạn còn có tâm tư tới kiểm tra. Các người không biết gì cả. Một số động vật và thực vật hiện nay có thể xảy ra đột biến. Đặc biệt là những vườn thực vật gần đó. Cẩn thận đấy. 3 người đồng loạt gật đầu. Không trách lần trước sau khi nhị trang đến vườn bách thảo đó, chưa từng ra ngoài nữa. Phải, mọi người cẩn thận nhé. Các bạn biết đường đến vườn bách thảo không? Chỉ cần đi thẳng qua đó là đến rồi. Tiểu huynh đệ, nếu vườn bách thảo đáng sợ như vậy, sao hai người lại qua đây? Chúng tôi đều là chuyên nghiệp, có phương tiện cứu mạng. Những thứ này các bạn không cần lo lắng. Vậy thì cẩn thận nhé. Tôi vẫy tay và đi về hướng vườn bách thảo. Không lâu sau, chúng tôi đến vườn thực vật. Rất có thể đây sẽ là căn cứ tương lai của chúng ta. Đi thôi, chúng ta cùng vào. Sau khi vào vườn bách thảo, tôi không chọn đi sâu, mà là trước khi lấy ra trong không gian. Nhận được 3 bộ biệt thự hợp kim. Tôi và Diệp Chỉ Yên một phòng, Tô Vân Phi và Từ Dĩnh một phòng, anh chị em Trần Trạch một phòng. Lúc này, tất cả họ đều bắt đầu cười từ tai này sang tai khác. Lạc Tuyết đại ca thật tuyệt vời. Ngay tận thế không ngờ chúng ta còn có biệt thự để ở. Đừng vui quá sớm. Ở đây không an toàn. Trong vườn thực vật này sẽ có 80% thực vật biến đổi liên tục. Tôi sẽ cho các bạn vào biệt thự bằng kim loại, cũng vì lý do an toàn. 80% sẽ biến đổi. Nếu nhất thời chết lặng rồi, đừng lo lắng quá nhiều. Bây giờ vợ cũ ngày tận thế, chưa có nhiều cây đột biến như vậy. Nhưng vườn bách thảo này có thể làm cho rất nhiều thực vật biến đổi. Điều ngược lại cho thấy đây là một kho báu. Chúng ta nên sử dụng nó.
thậm chí có thể tìm thấy đột biến. Còn những cây như cây đào thì sao? Cũng thế, muốn trở nên mạnh mẽ thì phải chấp nhận rủi ro nhất định. Đúng rồi, nhiệm vụ tiếp theo của các bạn là loại bỏ tất cả các cây đột biến có hại. Còn lại những cây đột biến không hung dữ, giữ tất cả. Mọi người hiểu chưa? Hiểu rồi. Ngày tận thế đến, tôi sẽ dẫn đội tới đồn điền. Chỉ vì kiếp trước nơi này là thành tương lai, công viên sinh thái hàng đầu, phải có một bí mật nào đó. Và chúng tôi bắt đầu khám phá sâu trong vườn bách thảo. Vườn thực vật này có diện tích hơn 5 triệu mét vuông, bao phủ mấy ngọn núi. Bên trong có gần 10.000 loại thực vật. Tôi từ từ khám phá phía trước. Bỗng thấy trên một cái cây đang liên tục bay ra một loại bông. Sau khi tôi đưa nó vào không gian thu nhập, hệ thống nhắc nhở rồng có thể nâng cấp các mặt hàng. Nâng cấp thành công, chúc mừng bạn đã nhận được phiên bản nâng cao của lụa vàng, có thể làm thành nhiều loại áo giáp, lửa nước không rõ, có khả năng phòng thủ rất mạnh. Đồng thời có thể giữ nhiệt độ không đổi, thích hợp mặc trong khí hậu khắc nghiệt. Mắt tôi sáng lên, chờ đợi nhóm hiện tại trong quá khứ sẽ rất nóng. Nếu tôi sử dụng bộ phim này để thu hút người khác, sau này, việc xây dựng quyền lực của tôi sẽ dễ dàng hơn nhiều. Vậy, tôi đã đưa tất cả những liên tục này vào không gian. Sau đó quay lại biệt thự và gọi lại mọi người. Các bạn ai sẽ am? Nghe thấy vậy, mọi người đều đối mặt nhau. Vài dệt hình như chúng tôi chưa từng làm qua. Đại ca, nếu không chúng ta đến thị trấn hỏi cũng được. Vậy thì giao cho anh chị em các bạn. Đây là giả làm để đóng góp cho các bạn. Những người còn lại bây giờ sẽ đi tìm sâu trong vườn bách thảo. Loại bông này cũng có phần thưởng giá trị đóng góp. Nghe có phần thưởng giá trị đóng góp, mọi người tích cực không được. Hai anh em Trần Trạch đến thị trấn hỏi thăm khắp nơi. Không lâu, họ thực sự đã tìm thấy một phụ nữ trong chi nhánh. Đại ca, người phụ nữ này nói rằng cô ấy đã học dệt vải khi còn trẻ, nhưng máy dệt phải tự tìm cách. Máy dệt không phải là vấn đề, tôi có bản vẽ làm khung dệt ở đây. Trần Hân, bạn trực tiếp dùng dị năng đất thiết ngưng tụ ra thử xem. Trần Hân theo bản vẽ, rất nhanh đã làm ra một cái khung dệt. Tốt đấy. Bạn xây dựng một nhà máy khác gần đó đi. Trần Hân gật đầu rồi bắt đầu làm việc. Di ơi, nhìn cái này xem. Bạn có thể làm quần áo không? Hoặc một cái khiên. Đại thẩm sờ sờ kim quang ti gật đầu nói. Cảm giác tay này tương tự như kim và chỉ thông thường. Hoàn toàn có thể làm được, nhưng tôi làm có thể chậm hơn. Ngoài ra, tôi giúp bạn làm việc có lợi gì? Có thể làm được là được. Bạn giúp tôi làm việc, tôi sẽ cho bạn 1 cân khoai lang mỗi ngày. Đại thẩm gật đầu, vật tư nhà tôi cũng không còn nhiều. Có thể có một chút là một chút, tôi nghe rồi. Không có thức ăn bên ngoài. Anh trai này thật là một người tốt. Được rồi, sáng mai bạn đến báo cáo đi. Bên kia Trần Hân đang dùng dị năng làm xưởng. Bởi vì khối lượng sản xuất rất lớn, mai đến tối mới hoàn thành xong. Tôi hài lòng gật đầu. Bạn tiếp tục duy trì trạng thái như vậy, sau này sẽ có tương lai lớn. Trần Hân nghe được khen ngợi, không khỏi cười thành tiếng, nhờ có đại ca Lạc Tuyết chỉ điểm. Nếu không tôi không biết, năng lượng của tôi có rất nhiều công dụng. Được rồi, bận cả ngày rồi, mệt đi, về biệt thự ngủ đi. Sớm một đêm trôi qua. Sáng sớm, chúng tôi dẫn dì đến nhà máy. Bên trong có rất nhiều khung dệt và vật liệu. Đi làm đi. Chờ đã, tôi sẽ nhờ người đến thị trấn tìm thêm người. Gọi cho bạn. Không lâu, anh em nhà Trần Hân lại tìm được mấy cái từ thị trấn nhỏ. Người giàu nhanh tay. Tôi dẫn họ vào nhà máy. Bạn có thể giúp người gì đó. Một ngày có thể có 1 củ khoai lang, nhưng một khi bạn học cách dệt, một ngày sẽ có 1 cân khoai lang. Đúng rồi, bạn đó, bạn chỉ cần dạy một người, tôi cũng sẽ cho bạn thêm 1 cân khoai lang mỗi ngày. Nghe thấy vậy, mọi người đều có động lực. Đặc biệt là gì đó. Nếu như đem mấy người ở đây đều là giáo hội. Đồ dùng đó đủ để tôi tự ăn lâu rồi. Ngoài ra đừng để tôi phát hiện các bạn lười biếng hoặc tay chân không sạch sẽ. Tôi có 8 camera trong phòng. Sau khi sắp xếp xong việc dệt vải, tôi bước ra. Rồi, nhà máy còn 2 tháng nữa là chuyển sang thời tiết nóng. Tôi cần thêm người. Làm thêm áo giáp càng sớm càng tốt. Lúc này Tô Vân Phi và những người khác đến. Anh ơi, chúng tôi tìm thấy một cái ở sâu trong vườn bách thảo. Cảnh tượng kỳ lạ. Đây có phải là bí mật của vườn bách thảo? Không phải là sóng lạnh đến. Tôi có 3 biệt thự trong vườn bách thảo. Và tuyển dụng một số lượng lớn công nhân giúp tôi làm phòng bằng lụa ánh sao. Vì vậy, chúng ta có thể chống lại thời tiết cực kỳ nóng sau 2 tháng. Lúc này, Tô Vân Phi và những người khác nói với tôi rằng có sự khác biệt trong vườn bách thảo. Họ đưa tôi đến một vũng nước.
Sáng nay tôi đi ngang qua đây, tôi đã để ý thấy hồ bơi này. Lúc đó tôi còn nhìn thấy một ít cá đang ăn. Có nước đó, lá sắp hết rồi. Kết quả không lâu sau lại mọc ra. Có gì, có cá trong đó. Môi trường nhiệt độ thấp như vậy, nếu còn có cá có thể sống sót, đó chắc chắn là cây đột biến. Vì vậy, tôi ngay lập tức đưa cây thủy sinh vào không gian. Phát hiện vật phẩm, đã nâng cấp cây thủy sinh lên phiên bản nâng cấp của cây thủy sinh, có thể làm sạch nước, làm cho nước không bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ môi trường xung quanh và những con cá được cho ăn. Sau khi ăn có thể tăng cường thể chất, nó cũng có một số trợ giúp để nâng cao cấp độ của các dị năng. Xin vui lòng chú ý đến thực vật sinh ra loài linh hồn, phải có hóa thạch ở gần đó. Hóa thạch, đây là vườn bách thảo à? Sự thật về số lượng lớn thực vật đột biến. Tôi lập tức gọi Diệp Chỉ Yên đến đây. Bạn sử dụng sức mạnh nhận xem gần đó có linh lực đặc biệt nào không. Kỹ năng thứ hai là nhận thức. Nếu không tôi sẽ tìm một cái ở khắp mọi nơi. Không biết loại đá gì. Vậy không biết khi nào thì tìm được. Không lâu sau, cô ta dừng lại trước một cái lỗ nhỏ. Đại ca, bên trong lỗ này có sự khác biệt, biến động năng lượng bình thường. Vậy tôi sẽ cắt ra xem. Tôi dùng không gian cắt. Cắt tường chính. Xuất hiện, viên đá màu vàng xuất hiện trước mắt mọi người. Phải, năng lượng đến từ nó. Tôi trực tiếp đưa đá vào không gian. Phát hiện mục đã được nâng cấp lên phiên bản nâng cấp. Khi cải tạo sơ cấp, có thể tăng tốc độ biến đổi của động thực vật. Mặc lúc này, nó cũng có thể tăng tốc độ nâng cấp độ của các dị năng. Nói vậy khi cải tạo sơ cấp, vậy thì còn có thời gian cải tạo cấp cao nữa. Tôi sẽ giữ thời gian cải tạo trong tay. Ngay lập tức cảm thấy có một năng lượng vô hình vào cơ thể tôi. Quả nhiên là một bảo bối tốt. Mặc dù không trực tiếp lấy lõi năng lượng, hiệu quả mạnh mẽ, nhưng thắng có thể liên tục bổ sung năng lượng cho cơ thể. Đây hẳn là vườn bách thảo có rất nhiều bí mật của thực vật biến dị, chắc chắn là ở đây. Ngoài ra còn có những cải tạo nâng cao hơn, nhưng trung tâm của vườn thực vật có một rào cản năng lượng. Bây giờ tôi chỉ có cấp 2, căn bản không vào được. Vì vậy, tôi quay trở lại hồ bơi, đặt cây thủy sinh linh khổng lồ bằng tường dưới trở lại nước. Cây thủy sinh này mọi người đừng làm hỏng nữa. Cá ăn có nước này. Chúng ta ăn xong còn có thể nâng cấp cho chúng ta. Mọi người bất ngờ, vườn thực vật này cũng rất tốt. Quả thực là một mảnh đất kho báu. Đột nhiên Trần Trạch chạy tới. Lạc Tuyết đại ca không tốt rồi, vừa có người đến báo tin, nói là thị trấn dưới núi bên kia có một nhóm người đến. Chúng sẽ chiếm chỗ này. Chúng có rất nhiều vũ khí, chắc là không nhỏ. Những người tốt đến chỗ tôi để chạy loạn. Từ Dĩnh và Trần Hân theo tôi đi xem. Những người khác canh gác căn cứ. Vừa đến thị trấn, tôi nghe thấy một đám người đang hò hét. Tôi nhắc lại lần nữa, thành phố tương lai rất hoan nghênh bạn ở lại. Các bạn có thể lựa chọn tiếp tục sống ở đây, nhưng mỗi tháng đều phải cho thành phố tương lai giao một phần thức ăn. Nghe thấy vậy, cư dân đều là phàn nàn. Thật là tàn nhẫn. Đây là nhà của chúng tôi, sao còn muốn chúng tôi giao đồ ăn? Đừng nói nữa, trước đây có người phản kháng, kết quả là bị đuổi đi. Lúc này, tôi đến chỗ người dân và nói: các cư dân đừng sợ, tôi sẽ ủng hộ các bạn. Sóng lạnh cuối cùng đến, tôi đã xây dựng nó ở vườn thực vật. Sức mạnh của chính mình. Khi tôi thuê một nhóm công nhân giúp tôi làm áo giáp, có một nhóm người của thành phố tương lai muốn thu thập thức ăn của cư dân thị trấn nhỏ. Mọi người đừng sợ, miễn là bạn ngoan ngoãn mỗi tháng giao một phần thức ăn, chúng tôi sẽ không làm khó các bạn. Thật là can đảm, dám bắt nạt đến địa bàn của tôi. Từ Dĩnh Trần Hân phất tay một cái. Hơi thở của người phụ nữ tăng vọt ngay lập tức. Là người có năng lực của hệ đất và hệ lửa, gọi hỗ trợ. Nói chuyện vài người liền bắt đầu chạy trốn. Chúng tôi đuổi theo đến cổng thành. Kết quả là bị một đám người vây quanh. Con trai, bạn trúng kế rồi, đừng vội đầu hàng và phục tùng chúng tôi. Nực cười, các bạn đều không xứng đại ca ta ra tay. Hai chúng ta là đủ. Từ Dĩnh Trần Hân lần lượt thả dị năng. Nhưng cô gái bên kia lại cười. Tôi thấy cô ta giơ cánh tay lên và hét lên điên rồi. Xin hãy nghe tiếng gọi của tôi. Ngay lập tức một cơn lốc xoáy xuất hiện, chống lại tất cả các cuộc tấn công của hai người Từ Dĩnh. Đại ca, cơn lốc xoáy của cô ta hơi mạnh. Chúng ta không thể tấn công hắn. Vấn đề nhỏ. Phun cho tôi. Của cầu than trốn trong bóng tối tăng vọt ngay lập tức. Chẳng bao lâu sau, người dân thành phố tương lai đã hoàn toàn bị thuyết phục. Tôi hài lòng gật đầu. Lần này tôi chưa từng động tay. Có vẻ như các đệ đệ của tôi đã bắt đầu từ từ trưởng thành rồi. Lúc này Tô Vân Phi ở cách đó không xa hô lên Lạc Tuyết đại ca. Đến xem đi. Bên này còn mấy người nữa.
Tôi bước lên phía trước, nhìn thấy mấy người kia trên cổ đều bị mang theo cổ áo. Tôi đã nghiên cứu một chút, phát hiện thứ này lại có thể hạn chế dị năng của con người. Không ngờ, tương lai thành liên thứ này đều nghiên cứu ra rồi, bản lĩnh không nhỏ. Tiết đại ca, đây là chìa khóa tìm thấy gần đây. Chắc là cái này. Được rồi, đưa những người này về căn cứ đi. Nếu không chắc bên kia không đe dọa tiền. Tôi chắc chắn sẽ không dễ dàng thả người. Chúng tôi sẽ gửi 5 người quyền năng này đóng vào tầng 2 của nhà máy và để lại cho họ một ít thức ăn. Chúng tôi về biệt thự ngủ. Sáng hôm sau, các cô nhà máy dệt đến làm việc đúng giờ. Nhưng điều tôi không ngờ là cư dân của thị trấn, tất cả đều đến cổng vườn Bách Thảo. Lạc Tuyết xin chào, tôi là thị trưởng của thị trấn này. Các cư dân đều đến chỗ tôi. Có chuyện gì xảy ra không? Không, chúng tôi đều thấy sức mạnh của bạn. Muốn đến với bạn. Thời gian này, bạn không chỉ cho mọi người cung cấp rất nhiều công việc, giúp chúng tôi đuổi bọn xâm nhập đi. Mọi người đều biết ơn bạn. Đúng vậy, đại ca Lạc Tuyết, sau này bạn làm thủ lĩnh của chúng tôi đi. Thị trưởng thấy tôi vẫn không nói gì. Lúc đầu hơi vội, thưa ngài. Chúng tôi đến đây với sự chân thành. Sau này bạn có chỗ nào cần giúp đỡ không? Cứ đặt hàng là được rồi. Chỉ cần che chở cho chúng tôi. Được thôi, thị trưởng. Thành thật mà nói, tôi chắc chắn sẽ định cư ở đây sau này. Sau này mọi người nhìn lên không thấy cúi đầu nhìn thấy. Các bạn gặp rắc rối, tôi chắc chắn sẽ không làm gì cả. Nghe thấy vậy, các cư dân đều tỏ ra vui sướng. Vậy các bạn về trước đi. Sau này qua lại nhiều hơn. Lúc này Trần Trạch đột nhiên chạy đến đại ca. Mấy tên quyền năng đó muốn gặp bạn. Họ có nói gì không? Không, vậy chuyện gia nhập căn cứ của chúng tôi thì sao? Tôi đã đề cập, nhưng họ có vẻ chống cự. Quả nhiên là cứng đầu. Vậy để tôi gặp họ. Sóng lạnh cuối cùng đến. Tôi đã đuổi hàng trăm kẻ xâm nhập ra khỏi tương lai và cứu được 5 người. Trong đó có 3 loại sức mạnh và 1 loại cảm giác. Ngoài ra còn có một cái thuộc về dị năng loại kim loại, có thể điều khiển tất cả kim loại. Các người nói chúng tôi không bao giờ đồng ý tham gia cùng họ. Họ sẽ đánh chúng ta chứ? Tôi không nghĩ thế. Những người này khác với những người ở tương lai. Ăn uống gì ngon đều cho chúng tôi. Tôi không nghĩ vậy. Đây có lẽ là những gì họ xứng đáng. Chỉ là một vở kịch. Mọi người đừng hùa với họ. Tôi đang ở ngoài cửa. Đám người này có trí tưởng tượng quá phong phú. Thế là tôi vào phòng, chuẩn bị tấn công trước. Các bạn là người của thành phố tương lai. Tôi sẽ không thả hổ về núi. Mấy người bọn họ lập tức kinh ngạc. Chúng tôi không phải là thành phố tương lai. Bạn đừng ở chỗ này bắt trộm. Nhưng 2 người đến cùng nhau. Tôi vừa đuổi chúng đi. Các bạn nghĩ tôi sẽ thả các bạn sao? Đừng làm chúng tôi sợ. Chúng tôi cũng không phải là người của thành tương lai. Nếu không cũng sẽ không bị vòng cổ này hạn chế khả năng. Bạn không phải chỉ muốn chúng tôi gia nhập thế lực của bạn sao? Vậy thì chúng ta hãy nói chuyện. Ai muốn thỏa thuận với các bạn? Cũng có thể, tôi có nhiều hơn ở đây. Nếu không các người nghĩ hôm qua tôi chỉ mang theo 2-3 người. Làm thế nào để vượt qua hàng trăm người trong thành tương lai? Mấy người hít một hơi lạnh. Lúc này mới nhớ ra họ đã bỏ qua điểm này. Hôm qua của thật chỉ có mấy người bọn họ. Đối mặt với hàng trăm người và 1 người quyền năng. Đội Lạc Tuyết có thể thắng. Sự kiên nhẫn của tôi có hạn. Cho các bạn 1 phút để suy nghĩ. Nếu bạn không thể cho tôi câu trả lời thỏa đáng, vậy từ ngày mai sẽ không còn thức ăn nữa. Và cả nước. Chị Lưu thật sự không được. Chúng ta cứ đồng ý đi. Dù sao trong ngày tận thế này, ở đâu cũng giống nhau. Lưu Hiểu Yến mặt đầy do dự. Tôi không cam lòng cứ thế này. 10 giây cuối cùng, cô gái bên cạnh Lưu Hiểu Yến vội vã đến bên cạnh tôi. Nói tôi đồng ý. Tham gia có người mở đầu. 2 cô gái khác cũng đều lên tiếng. Lưu Hiểu Yến có chút bất đắc dĩ lắc đầu. Nói với người đàn ông đi thôi. Chúng ta cũng tham gia xem trước đi. Nếu thật sự không thích hợp, sau này có thể lên kế hoạch lại. Rất tốt, vì tất cả đều đồng ý rồi. Vậy thì hãy giới thiệu bản thân trước đã. Tên tôi là Tống Kiều, là sinh viên. Sức mạnh thức tỉnh. Tên tôi là Tiểu Vũ. Cũng là loại sức mạnh như vậy. Tên tôi là Tiểu Thiến, loại sức mạnh. Tên tôi là Lưu Hiểu Yến, khả năng nhận thức. Tên tôi là Nguyên Lệ, là một công nhân nhà máy thép. Năng lượng có thể điều khiển kim loại, nhưng tôi không giỏi lắm. Không tệ. May mắn là kim loại. Người quyền năng không phải là người phụ nữ tên là Lưu Hiểu Yến. Nếu không thật sự không tốt để kéo theo. Nhưng cái tên Lưu Hiểu Yến, hình như kiếp trước tôi từng nghe qua ở đâu đó. Lúc này Nguyên Lệ ngây thơ gãi đầu nói láo đại. Làm việc ở chỗ bạn thật sự có thể ăn uống không lo lắng sao? Chắc chắn rồi. Bắt đầu từ ngày mai tôi sẽ sắp xếp công việc cho bạn. Ở chỗ tôi giải quyết vấn đề thực phẩm và quần áo đều là mức thấp nhất.
Vậy thì tốt. Tôi rất lạc quan về bạn. Bạn đi với tôi trước đi. Tôi dẫn lực lượng đến trước biệt thự. Như bạn thấy đấy, sống trong vườn bách thảo, hầu như tất cả đều là những kẻ dị năng. Bạn muốn sống ở biệt thự này không? Nguyên Lệ nhìn 3 căn biệt thự, hai mắt sáng lên. Tất nhiên rồi, ngay cả trước phòng cuối cùng, tôi chưa bao giờ sống trong một ngôi nhà đẹp như vậy. Tôi đưa anh ta đến một bãi đất trống, tiện tay lấy ra một đống lớn thép. Tôi có cả vật liệu và bản vẽ. Bạn chỉ cần làm việc chăm chỉ, kết ra là được rồi. Ngôi nhà này sẽ cho 5 người bạn của bạn ở. Vậy cảm ơn đại ca rất nhiều. Nhưng tôi đã nói rồi, căn nhà này chỉ cho các bạn thuê. Đến lúc đó các bạn giúp tôi làm việc, bạn có thể kiếm được giá trị đóng góp để trả tiền thuê nhà và chi phí hàng ngày. Rồi tôi đưa ra một danh sách. Trên bản vẽ là căn cứ có thể đổi, một số vật liệu hiếm, các loại rau tươi, trái cây tươi và đồ nội thất. Căn cứ này quá giàu có lẽ vài ngày nữa tôi cũng có thể xào một miếng thịt vụn ớt xanh thử xem. Nguyên Lệ, lý do tôi gọi bạn đến đây là bởi vì nghệ thuật của bạn giỏi hơn bọn họ. Vì vậy, những gì bạn đã làm với họ tất nhiên không giống nhau. Ngày mai để họ xây nhà, bạn theo tôi đến vườn bách thảo. Được rồi. Đối với nhóm này, họ vẫn cảnh giác với tôi. Muốn hoàn toàn biến họ thành thành viên của căn cứ, phải tìm một cái miệng đột phá mới được. Và lực lượng chính là lỗ hổng này. Sóng lạnh cuối cùng đến. Tôi đã nhận 5 người quyền năng. Một trong số chúng có khả năng điều khiển kim loại. Tôi thuận lợi kéo anh ta lại đây và bắt đầu sắp xếp công việc của họ. Nguyên Lệ cầm vài phần gà quay về xưởng. Mọi người vào ăn đi. Đây là món quà mà Lạc Tuyết lão đại tặng chúng ta. Căn cứ này hào phóng quá. Tôi thấy gã đó chỉ để chứng tỏ mình có sức mạnh, muốn chúng ta ở lại. Ăn bữa này đi, sau này chắc chắn không có đãi ngộ tốt như vậy nữa. Tôi thấy đại ca Lạc Tuyết rất tốt. Họ còn tặng chúng ta một biệt thự. Chúng ta ở lại một thời gian rồi xem nhé. Phải, chị Lưu, vì chúng tôi quyết định tham gia cùng họ. Vậy thì đừng nghĩ quá nhiều. Nào, mỗi người một con gà, ăn trước đi. Ngày hôm sau, Nguyên Lệ đưa Lưu Hiểu Yến và những người khác đến trước biệt thự. Wow, những biệt thự này có vẻ an toàn. Nguyên Lệ, nhà chúng ta đâu? Không phải bạn nói chúng ta cũng có biệt thự ở sao? Ở phía sau. Nguyên Lệ lại dẫn bọn họ đến chỗ vừa rồi. Đây có phải là biệt thự mà bạn đang nói đến không? Tôi nói với các bạn, tôi có bản vẽ ở đây. Mọi người đều là dị năng, làm nhanh lắm. Đừng nói mấy câu. Tô Vân Phi và những người khác liền đi tới. Nguyên Lệ là ai? Tôi là Lạc Tuyết đại ca nói rồi. Hôm nay bạn đi với chúng tôi. Xây nhà thì giao cho quyền lực. Được rồi, để đây cho các bạn. Tôi ra ngoài để chuyển việc cho mọi người. Buổi tối mua đồ ăn ngon đãi mọi người. Đúng rồi, đại ca Lạc Tuyết bảo Lưu Hiểu Yến đi qua một chuyến. Nói là có việc tìm cô ta. Nói xong đám người Tô Vân Phi liền rời khỏi. Chị Lưu, còn đứng đó làm gì? Thủ lĩnh gọi kìa. Đi thôi. Được rồi, tôi sẽ quay lại ngay. Trong nháy mắt, Lưu Hiểu Yến đến biệt thự của tôi. Lại đây. Không cần nữa, có chuyện gì nói như vậy là được rồi. Vậy thì hãy nói về sức mạnh của bạn. Không phải tôi đã nói rồi sao? Sức mạnh của tôi là nhận thức. Có thể tìm thấy chi tiết mà người bình thường không thể tìm thấy. Vậy bạn đến xem miếng da heo này nhé. Có tìm thấy gì không? Lưu Hiểu Yến dùng năng lực cảm giác. Ngay lập tức cảm thấy không ổn lắm. Da heo này là vua lợn cấp 3 biến thành. Phòng thủ đặc biệt cao, nếu có thể khâu phòng lại, hoàn toàn có thể chống đỡ được công kích của dị năng bậc nhất. Ô, lúc này tôi đột nhiên nhớ đến cái tên Lưu Hiểu Yến. Kiếp trước Lưu Hiểu Yến là bậc thầy vũ khí nổi bật. Nhận thức dị năng mặc dù bình thường, nhưng hắn là người mạnh nhất. Không ngờ, lần này thu hoạch lớn nhất không phải là dị năng loại kim loại, mà là bậc thầy vũ khí này. Nhưng muốn Lưu Hiểu Yến sẵn sàng làm việc cho tôi, chúng ta phải tìm hiểu xem cô ta muốn gì. Lần này trong 5 dị năng, tuổi của Lưu Hiểu Yến không phải là lớn nhất, nhưng mọi người đều gọi hắn là Lưu tỷ. Có nghĩa là cô ta mới là thủ lĩnh của đội này. Nghĩ đến đây, tôi lập tức nói đến miếng da heo này cho bạn. Làm thành áo giáp theo ý tưởng của bạn. Nếu sản phẩm có thể làm tôi hài lòng, sau này tôi sẽ để bạn một mình dẫn theo một đội. Sao? Bạn muốn tôi dẫn đội một mình? Vẻ mặt của Lưu Hiểu Yến rất ngạc nhiên. Tôi đoán đúng rồi. Người phụ nữ này thích làm sếp. Vậy tôi sẽ thỏa mãn bạn một chút. Có, miễn là bạn có thể làm áo giáp. Tôi sẽ cho bạn cơ hội này. Không vấn đề gì.
Bạn làm áo giáp cũng có thể kiếm được giá trị đóng góp. Đây đều là những mặt hàng có thể đổi được. Con người phải có động lực, làm việc chăm chỉ. Lưu Hiểu Yến nhìn, kinh ngạc vô cùng, trên này có linh đào có thể thức tỉnh kỹ năng thứ hai. Ngoài ra còn có các loại chất tăng cường, ngoài ra còn có các loại trang bị mạnh mẽ. Tất cả những thứ này tôi chưa từng thấy. Bạn chắc chắn những điều này, thật sự không phải bạn bịa ra sao? Ngày tận thế đến, các loại thiên tai lần lượt đến. Sau 2 năm rưỡi sống sót ở tận thế, tôi đã được tái sinh trở về, hàng triệu tấn vật tư. Và tập hợp đội hình để thành lập lực lượng thuộc về tôi. Tôi cho Lưu Hiểu Yến một cái áo giáp da của các vị vua cấp 3. Chỉ 3 ngày, Lưu Hiểu Yến liền làm ra một cái áo giáp. Bộ giáp này có thể chống lại sự tấn công của một số dị năng. Tôi rất hài lòng, giao hết số áo giáp còn lại cho Lưu Hiểu Yến. Những thứ này bạn về nhà cũng từ từ làm đi. Một bộ giáp có thể nhận được 1.000 giá trị đóng góp. Lưu Hiểu Yến trực tiếp đổi một chai thể lực, chất lỏng tăng cường rồi rời đi. Trong 3 ngày này, Tống Kiều và những người khác đã xây xong biệt thự rồi. Lưu Hiểu Yến trở về biệt thự, sau đó dùng chất lỏng tăng cường. Trong nháy mắt, một luồng năng lượng bao phủ toàn thân hắn. Chị Lưu, chị cảm thấy thế nào? Hiệu quả này cũng quá bùng nổ phải không? Bây giờ tôi cảm thấy bạn có thể nâng 1.000 kg bằng một tay. Đám người lập tức ngơ ngác. Điều này gần như bắt kịp với sức mạnh của chúng ta. Không có gì ngạc nhiên khi sức mạnh của căn cứ này là sự tồn tại của đáy. Vâng, chúng tôi cũng phải làm việc chăm chỉ. Đến lúc đó cũng đổi một chai thử xem. Đột nhiên mặt đất rung chuyển dữ dội. Chuyện gì vậy? Sẽ không có động đất chứ? Không phải đâu. Trên ngọn đồi đối diện có thứ gì đó đang đối đầu. Làm sao đây? Chúng ta có muốn đi tìm nơi để trốn. Lúc này bộ đàm nghiêm khắc vang lên. Nguyên Lệ có việc đến rồi. Gọi người của các bạn lại đây. Cái gì còn sống? Tuyết đại ca, sẽ không nói là 2 người ở đỉnh núi đối diện phải không? Đừng nghĩ nữa, đi gặp đại ca trước đi. Chẳng mấy chốc Lưu Hiểu Yến và những người khác đã gặp tôi. 2 người phía trước đại ca. Thực lực hẳn là đều ở cấp 3 đỉnh cao. Chúng ta có nên rút lui trước không? Tôi đặt ống nhòm xuống và nói. Tại sao phải rút lui? Nhưng nếu 2 con quái vật đó phát hiện ra chúng ta thì sao? Bạn sai rồi, bây giờ chúng là con mồi của tôi. Bạn nên cầu nguyện họ đừng bỏ chạy. Tiểu đội Lưu Tiểu Yến lập tức kinh ngạc. Một con thú đột biến đáng sợ như vậy, sao lại trở thành con mồi của đại ca rồi? Đừng lo, làm theo lệnh của tôi. Hãy chờ xem. Sau khi họ thua cả hai, chúng ta có thể ngồi nhận quà của ngư dân. Cứ như vậy, 2 tiếng trôi qua, hơi thở của 2 con thú biến dị đều trở nên rất yếu ớt. Than đá, đi kiểm tra đáy của chúng đi. Nếu tình hình không ổn thì rút lui ngay lập tức. Vâng. Thân hình Than đá tăng vọt. Xung quanh phát ra lửa lạnh. Sau đó hắn chạy thẳng lên đỉnh núi. Khi Than đá đến, 2 con thú đột biến này sắp chết rồi. Lát sau, Than đá đang ngậm 2 lõi năng lượng bậc 3. Quay lại với chúng tôi. Chủ nhân, đây là cốt lõi của họ. Làm tốt lắm. Tôi nhận được 1 lõi trong không khí. Một cái khác sẽ cho bạn. Cảm ơn chủ nhân. Than đá sẽ ăn lõi. Tại chỗ bắt đầu hấp thụ. Nó là lực lượng mạnh nhất bên cạnh tôi. Tôi phải ưu tiên cho nó những nguồn lực tốt. Như vậy sau này hắn để thu thập thêm lõi năng lượng cho tôi. Không lâu sau, nó đã được hấp thụ hết. Ổn định, u minh vây quanh hắn bắt đầu tách ra. Mắt tôi sáng lên, xem ra hiệu quả của 3 lõi vàng vẫn rất rõ ràng. Than đá chỉ là ăn một cái, số lượng đám cháy đã tăng gấp đôi. Chủ nhân, tôi đói quá. 2 con linh thú trên núi có thể cho tôi ăn không? Đừng vội, sớm muộn gì nó cũng là của bạn. Mọi người hãy sẵn sàng chiến đấu. Đại ca, trận chiến không phải đã kết thúc sao? Chẳng lẽ còn có linh thú sẽ xuất hiện sao? Đúng vậy, số lượng còn rất nhiều. Linh thú cấp thấp sẽ bị 2 linh thú cấp cao thu hút. Đây cũng sẽ là trận săn bắn đầu tiên ở căn cứ của chúng ta. Tỉnh dậy đi.